Bức ảnh này có giá hàng chục triệu, cuối cùng ta đã sở hữu nó. Không thể tin được. Sao lại choáng váng thế này? Điện hạ, ta có đẹp không? Fire everything!陛下， Thiên xà, Thần thiếp có một nốt ruồi trên ngực, thần thiếp có một nốt ruồi trên ngực, thần thiếp có... Ngài có muốn nhìn không? Ngài có... Không phải mình vừa xem tranh trong văn phòng sao? Sao lại ở đây? Mình là thái tử đương triều Tần Quốc, người thừa kế ngai vị, quyền lực tối cao, giang sơn mỹ nữ, quyền lực dưới một người, trên vạn người. Mình xuyên không rồi. Điện hạ, ngài có muốn xem không? Có chứ, ta... Bổn cung tất nhiên là muốn. Triệu Nhuệ này mới vào Đông Cung chưa đầy nửa năm trước, nhưng thái tử hèn nhát, luôn coi cô ta là nữ thần, không dám nói xấu, thậm chí còn không dám chạm vào. Đáng tiếc, nữ nhân trước mặt này không đơn giản. Nàng nói xem, nàng là mỹ nhân, nếu nàng có thể phục vụ ta hết lòng, điều đó sẽ tuyệt biết bao. thiên xà, Thần thiếp tất nhiên sẽ hết lòng vì ngài, chỉ là không hiểu ngài đang nói gì. Không hiểu sao? Hoàng hậu là con gái thừa tướng Triệu Huyền Cơ, và nàng là cháu gái xa của Triệu Huyền Cơ. Cả hai đều muốn phục vụ con rối lên làm thái tử, gả nàng vào Đông Cung, mục đích để làm ta hao tài tổn trí, bằng cách này để phụ hoàng ta phế truất ngôi vị thái tử của ta, sau đó có thể đưa con rối lên làm thái tử. Có phải như vậy không? Điện hạ, ngài nói gì? Thần thiếp không hiểu. Không hiểu cũng không sao. Chẳng phải họ muốn ta trở thành một thái tử phóng đãng vô đạo sao? Ta sẽ thể hiện cho họ thấy. Điện hạ, không được. Thần thiếp sợ là thần thiếp chưa sẵn sàng. Nàng đã gả vào Đông Cung hơn nửa năm, còn chưa sẵn sàng sao? Điện hạ, không phải. Đây không phải là điều thần thiếp muốn nói. Chỉ là nàng yên tâm, bổn cung sẽ nhẹ nhàng thôi. Điện hạ, thần thiếp vẫn chưa sẵn sàng. Điện hạ, không được đâu, điện hạ. Hoàng hậu娘娘驾到! Hoàng hậu đến. Sao lại đến giờ này? Nhi thần tham kiến mẫu hậu. Ngươi vẫn còn biết bổn cung là mẫu hậu. Ngươi chỉ là một tiểu thị vệ, dám vào phòng ngủ của bổn cung, còn nhìn chằm chằm vào thái tử phi. Ngươi chán sống rồi. Ta là chỉ huy đội thị vệ trong cung, chịu trách nhiệm bảo vệ sự an toàn của hoàng hậu. Đó cũng chỉ là một cơ quan giám sát cấp cao. Đến lượt ngươi hét lên ở đây sao? Cẩu thái tử, ngươi đánh ta, ngươi dám rút kiếm, bổn cung có thể đảm bảo rằng nếu ngươi rút thanh kiếm này thêm một in nữa, nó có nghĩa là ám sát thái tử, phạm tội mưu phản, chu di cửu tộc. Bây giờ ngươi có thể rút kiếm thử xem. Ngươi không dám rút sao? Vậy thì cút. Dám bước vào đây lần nữa, giết không tha. Cút. Lý thần, đợi ta đó. Đến lúc kế hoạch của thừa tướng và hoàng hậu hoàn tất, ta nhất định sẽ để ngươi chết không có chỗ chôn. Thái tử, ngươi thật quá hỗn xược. Đối xử với Duệ Nhi như thế này sao? Bổn cung sao lại hỗn xược? Triệu Duệ là thái tử phi, bổn cung dạy nàng đánh vần cũng là điều đương nhiên. Sao lại nói là hỗn xược? Hôm nay thái tử bị sao vậy nhỉ? Ánh mắt hắn nhìn ta như hổ đói, không giống nét phục tùng hàng ngày nhút nhát và sợ gặp rắc rối. Hỗn xược. Thái tử, trong mắt ngươi còn coi ta là hoàng hậu không? Có, tất nhiên là có. Không chỉ trong mắt ta, trong tim ta nữa. Cuồng ngôn loạn ngữ, đúng là vô lý. Hoàng hậu nương nương, phụ thân ta đã giả để ổn định chính quyền, mới lập người lên để bố người Triệu Huyền Cơ trở thành quốc trượng. Theo như ta biết, hoàng hậu đến giờ vẫn chưa biết đánh vần. Sao vậy? Lẽ nào nhìn thấy ta yêu thương Triệu Duệ, cảm thấy ghen tị?
Ngươi, tên nghịch tử, sao ngươi dám nói những lời bẩn thỉu như vậy? Nương nương, giận quá vậy. Lẽ nào Nhi thần nói chúng tim đen rồi sao? Thái tử, buông ta ra. Ngươi muốn chết sao? Chết dưới hoa màu đơn, làm quỷ cũng phong lưu. Mẫu hậu, người có sẵn sàng chết cùng Nhi thần không? Người có thể đã gọi người đến nếu như lúc này có tin đồn rằng ta và hoàng hậu rối loạn hậu cung. Vậy kế hoạch ủng hộ thái tử Bù Nhìn của Triệu gia thì sao? Tất cả đều bị hủy hoại. Vào lúc đó, mọi người trên thiên hạ này đều muốn giết Triệu gia. Nương nương, người có đủ dũng cảm cùng bổn cung công khai ra ngoài không? Một thế tử phế vật, sau này lại suy nghĩ sâu xa được như vậy. Xem ra phải tiêu diệt hắn càng sớm càng tốt. Hoàng hậu, chắc người chưa được thử cảm giác. Chi bằng tối nay ta dạy người cầm mic và đánh vần. Thái tử, người buông ra. Thái tử điện hạ, hoàng thượng tỉnh rồi, muốn gặp thái tử điện hạ. Cái gì? Chuyện hôm nay bổn cung sẽ bỏ qua, nhưng tuyệt đối không có lần sau. Hoàng hậu nói đùa, có lần đầu tiên, tất nhiên sẽ có lần thứ hai. Triệu Duệ, ngoan ngoãn chờ bổn cung. Thần bái kiến hoàng hậu nương nương. Thái tử điện hạ. Lão hoàng đế, ông chưa được chết. Thế lực của ta vẫn chưa đủ mạnh, nhất định sẽ bị hoàng hậu cùng thừa tướng hại chết. Đợi đã, hoàng thượng hiện đang bất tỉnh, thái y đang điều trị. Ta hy vọng thái tử sẽ không làm phiền hoàng đế. Ngươi là ai? Lão thần Trần Hoài Chi, chức vụ cử học đại nội các, người nổi tiếng bên cạnh thừa tướng, con chó của thừa tướng. Thái tử, ngươi, sao ngươi dám đánh ta? Bổn cung là thái tử đương triều, tương lai sẽ kế vị ngai vàng. Ngươi nghĩ mình là ai mà dám ngăn ta lại? Từ trên xuống dưới, ai mà không biết thái tử? Không biết chữ, khác gì tên phế vật. Thái tử, ngươi đánh ta là đúng sao? Bây giờ phụ hoàng ta đang gặp nguy hiểm, bổn cung đã rất lo lắng rồi. Lão già này, sao ngươi dám ngăn cản ta? Ý của ngươi là gì? Hôm nay bổn cung muốn giết ngươi, cũng không ai dám đánh đắm. Ngươi là thái tử, sao dám ra tay tàn ác với đại thần? Chỉ vài lời phê phán mà đã như vậy, sau này sao đủ tư cách thừa kế ngai vàng? Không bằng một phần của Cửu hoàng tử. Hôm nay ta có chết cũng phải tâu bệ hạ tước bỏ vị trí thái tử của ngươi. Cửu hoàng tử, hắn chỉ là một con rối của Triệu gia. Lão già, hãy đợi ở đây, sau này chúng ta xem ngươi chết trước hay ta bị tàn tật. Phụ hoàng, Nhi thần đến rồi đây. Thần nhi, con đến rồi. Chấm đã bị bệnh nan y rồi, sợ không còn sống bao lâu. Phụ hoàng, người là Chân Long thiên tử, được trời phù hộ, người sẽ ổn thôi. Cơ thể chấm biết thế nào chứ? Càng ngày thời gian càng ít đối với trẫm. Vừa rồi ngươi đã làm rất tốt, chỉ là tính cách ngươi yếu đuối. Trẫm lo lắng liệu ngươi có thể nắm vững được Giang Sơn này không? Bệ hạ, vạn vạn không được. Thái tử thất học từ nhỏ, lớn lên lại tàn ác, sao có thể thừa kế ngai vàng? Xin bệ hạ hãy suy nghĩ kỹ. Cửu hoàng tử, nữ nhân biết gì, im đi cho bổn cung. Ngươi chỉ là thái tử, sao dám vô lễ với hoàng hậu? Hoàng hậu cũng là bậc trưởng bối, thái tử không biết tôn ti trật tự lễ nghi sao? Người như vậy sao có thể đảm nhiệm vị trí quan trọng? Bệ hạ, thái tử không đủ tư cách kế vị, hành động như thế này sẽ chấm dứt số mệnh của triều đại đại tần của chúng ta. Nếu là bệ hạ nhất quyết để thái tử kế vị ngai vàng, lão tướng nguyện dùng cái chết để phản đối. Đây có phải là bài kiểm tra mà hoàng đế dành cho ta? Biểu hiện của nguyên chủ không tốt. Đến nỗi hoàng đế đã đến giây phút cuối cùng vẫn không dám trao gánh nặng Giang Sơn hoàn toàn cho ta. Tương lai ra sao phụ thuộc hoàn toàn vào thời điểm này. Giả vờ bấy lâu nay
Bổn cung cũng mệt mỏi rồi, đã đến lúc thể hiện sức mạnh thực sự. 好戏开场了。 Ngươi thực sự không biết xấu hổ. Có xấu hổ hay không, hoàng hậu nha sẽ biết. Những khó khăn trong triều đình, những rắc rối bên ngoài lại càng là những nỗi lo bên trong. Rắc rối bên ngoài nằm ở hung nô, 胡人 và những tàn tích của triều đại trước đã chạy vào Thảo Nguyên. Bọn họ đều muốn tiêu diệt đại tần của chúng ta. Nỗi lo nội tại nằm ở sự cai trị ly khai của các vua chư hầu, giữ quân vũ cho riêng mình thành một mối nguy cơ lớn đối với triều đình. Còn nhiều nơi quan chức tham nhũng tràn lan. Các quan lớn của triều đình liên kết và tự mưu lợi cá nhân, đấu tranh vì quyền lợi và lợi nhuận, không màng đến sự an nguy của đất nước và dân tộc. Ham muốn quyền lực thực sự đáng bị giết. Sao có thể? Đây có còn là thái tử mà ta biết không? Thiên tai xảy ra liên miên, hạn hán nghiêm trọng ở miền Bắc trải dài ngàn dặm, lũ lụt miền Nam cũng là thảm họa. Người dân bị dùng làm con cái để cung cấp thức ăn, vô số nạn nhân bị ép trở thành kẻ cướp. Để rồi gia đình không còn là gia đình, quốc gia không còn là quốc gia. 父皇， Nếu như thần lên nắm quyền, chắc chắn bình trong chặn ngoài, giúp đỡ các nạn nhân, hồi sinh triều cương, trả lại cho đại tần. Quốc thái dân an, rất tốt. Chậm biết, không nhìn nhầm người. 三宝 Có nô tài. 宣旨， Phụng Thiên thừa vận, hoàng đế chiếu viết, từ khi kế vị, chấm đã định trị được 19 năm. Chăm chỉ trong công việc quản lý triều đình, đêm đêm không thể ngủ được vì lo lắng cho đất nước. Nhưng hiện tại sức khỏe không còn như trước, nhưng đất nước và dân tộc vẫn còn, không thể thiếu chủ một ngày. May mắn thay, chấm có con trai thứ hai Lý Thần có đức vị và tài năng, có thể trở thành người giám quốc. Tất cả các sự kiện chính trị lớn trong tương lai sẽ do thái tử quyết định. Triều đình trong ngoài cùng trợ giúp thái tử giám quốc. Quyết định này có hiệu lực kể từ ngày công bố. Khâm thử. Nhi thần lĩnh chỉ, tạ ơn. Chấm mệt rồi, lui cả đi. 是 Bệ hạ, chắc hoàng đế mất trí rồi. Hành vi của thái tử thật bại hoại, đất nước sẽ bị cầm tù. Cửu hoàng tử là vị vua thông tái, lão tướng muốn gặp hoàng thượng nêu quan điểm của mình, không thể để Giang Sơn bị phá hủy. Phụ hoàng quyết định bổn cung giám quốc, thánh chỉ được viết rõ ràng. Thấy bổn cung như thấy hoàng thượng. Ngươi có hiểu ý nghĩa này? Hoàng đế đã bất tỉnh, bị ngươi lừa gạt. Lão thần muốn gặp hoàng thượng, lập lại ngôi vị thái tử. Ta là cử nhân đại nội các, cho dù bệ hạ muốn giết ta cũng phải xem xét của ba bộ. Cẩu thái tử. Lệnh của bổn cung là lệnh của hoàng thượng. Giết ngươi có gì phải phức tạp? Ai không hài lòng, nói ra xem nào. Ngươi nói xem, hắn có đáng chết không? Hôm nay Lý Thần sao lại thay đổi hoàn toàn vậy? Quyết định dứt khoát. Ta phải ủng hộ cửu hoàng tử lên ngôi càng sớm càng tốt, nếu không sẽ có vấn đề lớn. Trần đại nhân quả thực đã sai, nhưng hắn không đáng phải chết. Thái tử giết người trước mặt mọi người, ý định giết người quá mạnh phải không? Bổn cung sẽ không bao giờ giết người bừa bãi. Lão già này, ta đã muốn giết hắn từ lâu rồi. Trời đã muộn rồi, thái tử nên nghỉ ngơi sớm. Thần cáo lui. Thái tử điện hạ, hãy lau vết máu trên người. Từ trên xuống dưới, không ai đồng ý bổn cung giám quốc. 长公， Tương lai, ngươi định thế nào? Thái tử điện hạ, nô tài là một kẻ không gốc, không nam không nữ, không âm không dương. Mọi thứ về nô tài đều đến từ triều đình. Hoàng gia yêu cầu nô tài làm gì, nô tài sẽ không từ chối. Ngươi từng là thanh kiếm của phụ hoàng. Từ giờ, ngươi là con dao của ta. Ngươi chấp nhận chứ? Hoàng thượng lúc trao chiếu chỉ cho nô tài đã nói, từ giờ trở đi, nô tài là thanh kiếm của điện hạ. Giữa nhiều hoàng tử, cửu hoàng tử là con út. Nhiều năm trước, hoàng hậu yêu cầu phụ hoàng gửi hắn đến chăm sóc. Từ hôm nay, bổn cung cần biết hàng ngày hắn làm những gì. 一号 Nô tài hàng ngày
Sẽ báo cáo những gì điện hạ yêu cầu gửi đến Đông Cung. Rất tốt. Buông ta ra. Trước đây nàng đâu vậy? Lẽ nào nàng đã quên trước đây ai chăm sóc nàng? Bây giờ ta là Thái tử Phi, xin hãy tôn trọng. Ta thích nàng từ lâu rồi. Nàng nói cho ta biết có phải cậu thái tử đã làm gì nàng. Nàng nói đi, nói cho ta. Nếu là nàng nói có thì ta sẽ cắt cái đầu chó của hắn, trả thù cho nàng. Đó là việc riêng của ta, liên quan gì đến ngươi? Ngươi mau cút khỏi đây. Ta mặc kệ. Nàng là của ta, là của ta. Nữ nhân của bổn cung, ngươi cũng dám chạm vào, ngươi muốn chết. Kéo hắn ra ngoài, đánh đến chết. Dùng gậy đánh chết. Lý Thần, ngươi dám chạm vào ta? Ta là họ hàng xa của Triệu thừa tướng đương triều, là đội trưởng thị vệ bảo vệ hoàng hậu. Để xem tên nào không sợ chết dám xông lên, bổn cung được lệnh giám quốc. Đầu tiên cần giải quyết đó là chuyện gian dâm trong cung. Ngươi là đội trưởng thị vệ bảo vệ hoàng hậu, lại sàm sỡ Thái tử Phi. Nếu ngươi không chết thì ai chết? Còn chờ gì nữa? Kéo hắn xuống. Cầu thái tử, hoàng hậu và Triệu đại nhân sẽ không tha cho ngươi. Sao thế? Sợ không? Câu trả lời của nàng bổn cung rất hài lòng, thế nên bổn cung quyết định sẽ dạy nàng đánh vần. Điện hạ, không muốn. Hãy tha cho thần thiếp. Thần thiếp đến giờ vẫn còn đau. Bổn cung đã nói, nàng càng đấu tranh, bổn cung càng thích. Cầu thái tử, hoàng hậu và Triệu đại nhân sẽ không tha cho ngươi. Trần Chí Hạ, đau lòng sao? Không. Ý của thần thiếp là sợ hắn làm phiền sự yên bình của điện hạ. Nàng thật biết nói dối. Có điều, bổn cung hài lòng. Tiểu Duệ, tối nay bổn cung lại đến. Điện hạ, cái ngài cần đã được gửi đến, vất vả rồi. Tên Ti Lê Giám này thật to gan. Bổn cung là thái tử, hắn không để tấu chương lên bàn của ta. Ngược lại, hắn lại mang đến cho Cửu hoàng tử. Khởi giá, đến Ti Lê Giám. Cửu hoàng tử, đây là các tấu chương quan trọng nô tài đặc biệt chuẩn bị, xin điện hạ xem qua. Cảm ơn công công, nhưng xem tấu chương tốt hơn nên giữ bí mật. Bây giờ thái tử giám quốc, nếu để hắn biết, mọi chuyện sẽ rắc rối. Cửu hoàng tử, trong mắt đám nô tài, luận đức hạnh, luận khả năng, ngài là ứng cử viên tốt nhất cho vị trí thái tử. Ngài từ nhỏ đã được hoàng hậu nương nương dạy bảo, và còn được Triệu đại nhân chính thức giảng dạy. Thái tử chẳng là gì cả. Thái tử điện hạ到. Thần đệ tham kiến thái tử. Nô tài tham kiến thái tử. Ngụy Tiên, ngươi thật to gan lớn mật, dám tự ý lấy tấu chương mang đến cho Cửu hoàng tử. Ngươi biết tội không? Nô tài có làm gì sai? Nô tài được đích thân hoàng thượng phong ấn, hoàng hậu nương nương chấp thuận, được thừa tướng tín nhiệm sâu sắc, phong làm Ti Lê Giám phụ trách tấu chương. Và vấn đề này có cả hoàng hậu nương nương và thừa tướng đại nhân ra lệnh. Nếu thái tử điện hạ có bất kỳ câu hỏi nào, có thể tìm hoàng hậu và thừa tướng để hỏi, nô tài sẽ không. Thái tử điện hạ, ngươi đang làm gì thế? Bổn cung là thái tử đương triều, sắc lệnh được viết rõ ràng. Thái tử sẽ giám quốc, ngươi chỉ là Ti Lê Giám nhỏ nhoi, dám kháng chỉ. Bổn cung bây giờ giết ngươi, không ai dám nói không. Sao nào, bổn cung đạp ngươi một cước, ngươi còn dám chất vấn bổn cung? Thái tử điện hạ, không có lý do gì sao dám giết nô tài. Đời nô tài cũng chẳng giá trị gì, chẳng bằng sợi tóc. Nhưng thái tử điện hạ, giải thích với hoàng hậu nương nương thế nào? Rất tốt, ngươi dám lấy hoàng hậu đàn áp ta. Có nô tài. Quả nhiên chính ngươi là người thọc gậy bánh xe, xử lý hắn. Vì tên Ti Lê Giám này không nghe lời. Vậy thì cho lên bàn thờ đi. Cẩu thái tử, ngươi điên à? Ngươi dám giết ta, hoàng hậu và Triệu đại nhân sẽ không tha cho ngươi. Ngươi nghĩ mạng của ngươi sẽ có người quan tâm sao? Cửu hoàng tử, giúp ta với.
Dù sao Ngụy Tiên cũng là lão nô trong cung, chưa kể hắn cũng được phụ hoàng phong tặng chức danh. Giết như thế này, triều đình sẽ bàn luận về điều này. Ngươi dám nói thay hắn? Ngươi có biết tất cả các hoàng tử chưa được phụ hoàng cho phép xem trộm tấu chương, có thể truy cho tội phản quốc. Ta không phản quốc, là mẫu hậu và thừa tướng đồng ý. Họ nói với ta để ta nghiên cứu quốc sự trước. Nghiên cứu quốc sự trước? Sao nào? Lẽ nào ngươi muốn sau khi phụ hoàng băng hà thay thế bổn cung sao? Ta không có đâu đại ca, ta không có ý đó, ta sẽ tính sổ với ngươi sau. Ta bảo, còn ngươi ra đấy làm gì? Mau xử hắn. Điện hạ, lão nô sai rồi. Cẩu thái tử, Triệu đại nhân sẽ không bao giờ tha cho ngươi đâu. Sao mà? Bổn cung chỉ thích những con chó ngoan ngoãn và dễ dạy, nếu không thì Ngụy Tiên này là số phận của ngươi. Ta bảo không dám, chỉ tuân theo lệnh của thái tử. Ngươi qua đây. Ngươi cần phải biết, những thứ không thuộc về ngươi đừng chạm vào. Bổn cung có thể cho ngươi một cuộc sống an nhàn và giàu sang trong những năm tháng còn lại, nhưng nếu ngươi có ý tưởng khác, vậy bổn cung sẽ để ngươi chết không đẹp đẽ. Hoàng huynh, mặc dù Ngụy Tiên đã sai, nhưng dù gì cũng là thái giám được phụ hoàng đích thân phong. Nếu hoàng hậu và thừa tướng trách phạt, Hoàng huynh xử lý thế nào? Tốt nhất hãy nghĩ cho bản thân ngươi trước. Tiểu hoàng tử Lý Huyền xem trộm tấu chương, mặc dù là hoàng tử, chịu phạt 50 gậy. Thực hiện ngay lập tức. Thần đệ biết sai rồi, xin tha cho đệ.饶了臣弟吧，二哥！不要二哥，饶了臣弟吧，二哥！臣弟知错了，二哥！求求你饶了我吧，二哥！不要二哥，二哥不要！ Cẩu nô tài, dừng lại cho bổn cung. 给本宫住手！ Nhi thần tham kiến mẫu hậu. 母后， Người phải làm chủ cho Nhi thần. Nhị ca, huynh ấy muốn đánh chết Nhi thần. Lý thần, ngươi là thái tử, đối xử với huynh đệ mình như vậy sao? Bổn cung là thái tử giám quốc, cử hoàng tử xem trộm tấu chương, ta không giết hắn đã là nể tình thân lắm rồi. Ngươi nói gì? Đừng nghĩ mình là thái tử là bổn cung không thể trị ngươi. Bổn cung là đương kim hoàng hậu, người là hoàng hậu, nhưng hậu cung không được can thiệp vào chính trị. Cử hoàng tử Lý Huyền xem trộm tấu chương, bổn cung có giết hắn bây giờ, người nào dám nói không? Ngươi ra ngoài đợi trước đi, ta vẫn còn có điều muốn nói. Về vấn đề hiện tại, ta sẽ tự mình làm rõ với thái tử. Bổn cung cho ngươi đi chưa? Bổn cung bảo hắn đi, để ta xem. Ai dám không cho, ngươi tiến thêm một bước nữa, bổn cung sẽ giết ngươi bây giờ. Thái tử, nếu muốn ta tha cho kẻ yếu đuối này, không phải là không thể. Hôm nay, bổn cung có vài điều muốn nói riêng với hoàng hậu. Mẫu hậu, Nhi thần đi ra ngoài, nhanh lên, còn không cút. Lát nữa, bổn cung thay đổi chủ ý, ngươi không đi được đâu. Đúng là tên phế vật không ích gì.三毛， Kéo tên này ra ngoài. 来人！ Thái tử, ở đây không có người ngoài, ngươi có điều gì muốn nói với bổn cung?皇后， Đừng lúc nào cũng tức giận, mẫu hậu vẻ đẹp tự nhiên thế này. Tức giận nhiều sẽ xuất hiện nếp nhăn đó. Ngươi mau buông ra. 皇后， Sao ta có thể dễ dàng buông được? Lý thần, ta là mẫu hậu của ngươi đó. Lý Huyền đang đợi bên ngoài. Người mà ồn ào là muốn hắn thấy chúng ta đang trong tình cảnh này. Ta là đương kim hoàng hậu. Ngươi thực sự không sợ chết? Sợ chứ, chết. Trên đời này có ai không sợ chết? Vì vậy, hãy nhỏ tiếng lại. Ngươi buông ra. 母后， Nhi thần thấy giọng người đang ú ớ. Người không khỏe sao? Có cần Nhi thần gọi thái y? Không cần. 母后， Thực sự không cần sao? Bổn cung nói không sao thì không sao. Hôm nay ngươi về trước nhé. Bổn cung sẽ nói chuyện với ngươi vào lúc khác. Lý thần, ngươi hỗn xược quá. Mỹ nhân đã ở trong tay, không ăn là ngu. Ngươi buông ra.母后， Ngươi có bị ép buộc không? Nhi thần vào cứu người đây.
Bổn cung đã cho ngươi vào chưa? Ngươi thậm chí còn không nghe lời mẫu hậu ngươi nói. Nhi thần biết sai rồi. Nhi thần chỉ lo lắng thái tử làm gì với người. Ta là thái tử, mẫu hậu của ngươi là hoàng hậu. Ta có thể làm gì? Đúng là phế vật. Còn không nhanh cút.太子， Ngươi có điều gì khác nói nữa không? Nếu không, ngươi có thể rời đi. Hoàng hậu, đêm dài, người ở một mình trong căn phòng trống sẽ rất cô đơn. Nếu sau này bấn quá, có thể tìm ta bất cứ lúc nào.哎， Lý Thần, chờ đại sự cha ta thành công là ngày chết của ngươi. Thái tử điện hạ, đây là tấu chương, mời ngài xem. Ngươi vất vả rồi, đây là điều nô tài nên làm. Tỉnh trưởng tỉnh Nam Hà báo cáo Nam Hà gặp phải lũ lụt trăm năm có một, thiên tai lan rộng hàng trăm dặm, hàng trăm nghìn người phải sơ tán, cần triều đình hỗ trợ khẩn cấp. Một thảm họa như vậy, bố hộ làm ăn kiểu gì vậy? Có chút tiền cũng không lấy ra được. Đại tần thực sự đã nuôi dưỡng một bầy sâu bọ. Truyền từ Trường Thanh thượng thư bộ hộ đến gặp bổn cung. 是 Truyền từ Trường Thanh thượng thư bộ hộ tiếp kiến. Thần từ Trường Thanh tham kiến thái tử điện hạ. Ngươi là thần tử, sao gặp bổn cung không quỳ xuống? Thần đương nhiên là thần tử, nhưng những quy tắc của tổ tiên để lại, thần tử chỉ quỳ trước hoàng thượng, hoàng hậu, thái hậu, chỉ người đó mới phải quỳ, còn thái tử ta chỉ phải cúi đầu. To gan, ta to gan. Ngươi xứng đáng là thái tử không? Nam Hà gặp phải trận lụt trăm năm có một, thiên tai lan rộng hàng trăm dặm, thái tử ngươi ở đâu? Ta từ Trường Thanh quỳ trời quỳ đất, sao có thể quỳ trước tên thái tử vô dụng ngươi? Từ Trường Thanh, ngươi muốn chết, dám xúc phạm thái tử, 来人， kéo ra ngoài, ngũ mã phanh thây. Chết đi cũng không sao, chỉ là để cứu lấy sự mất mát. Kéo ra, khoan đã. Từ Trường Thanh này khá giống một quan thanh liêm, không khiêm tốn cũng không kiêu ngạo, ta không thể giết hắn được. Từ Trường Thanh, thiên tai mà ngươi vừa đề cập, bổn cung vừa nghe. Nhưng thảm họa này đã 2 tháng rồi, sao bộ hộ không cứu trợ thiên tai? Không phải vi thần không sẵn lòng cứu trợ thiên tai, quốc khố thực sự trống rỗng, số tiền để cứu trợ cần 3,7 triệu lượng, nhưng ta không có đồng nào, quốc khố thiếu tiền vậy sao? Ngoài ra ngươi có thể vay lúa từ người buôn ngũ cốc. Vay thế nào? Đầu năm nay, nhân danh triều đình, bộ hộ từng đến nhà buôn ngũ cốc lớn nhất kinh thành là Hồ Gia mượn. Họ không chỉ vô tâm mà còn cướp bóc cho đến từng giọt mỡ. Giá thực phẩm hiện nay đã cao hơn gấp 10 lần. Vài ngày trước, thần triệu tập thương nhân ngũ cốc đến quyên góp ngũ cốc. Mọi người đều nói họ bị ốm ở nhà, không có ai đến. Những kẻ trục lợi này kiếm tiền hàng ngày thì quên đi. Bây giờ khủng hoảng quốc gia rình rập, vẫn nghĩ bòn rút tiền thu lợi bất chính. Thực sự nghĩ lưỡi kiếm triều đình không động đến họ à? 三宝， Mang theo cẩm y vệ, cùng ta đến Hồ Gia. Tiền đại nhân không ổn rồi, ta làm theo những gì ngài và Triệu đại nhân phân phó, không cho người buôn ngũ cốc tham gia quyên góp, nhưng bây giờ thái tử mang theo cẩm y vệ tìm đến nhà rồi. Ta ở đây, ngươi sợ cái gì? Công việc kinh doanh của Hồ Gia có phần lợi của thừa tướng và của ta. Dù không nể mặt ta, chả nhẽ không nể mặt thừa tướng sao? Hắn dám sao? Đại nhân nói là vậy, nhưng mà thái tử điện hạ ra đáo. Hạ quan Tiền Hàm, thảo dân Hồ Quân, tham kiến thái tử điện hạ. Sao hai người lại ở cùng nhau? Bẩm thái tử, Vi Tần và Hồ Quân là bạn tốt, hàng ngày đến nhà uống trà. Hồ Quân, ngươi nói bị bệnh, không thể đi lại. Sao vậy? Lẽ nào ngươi có thuốc tiên, căn bệnh mới nhanh khỏi vậy? Hoặc là bởi vì Tiền đại nhân ở đây, ngươi mới tìm lý do để từ chối lời mời từ bộ hộ? Ta nghĩ là có hiểu lầm gì đó, thái tử thân phận tôn quý sao phải bận tâm đến một thương nhân? Nếu thái tử cảm thấy bị mất mặt. Hồ Quân,
Ngươi xin lỗi Thái tử Điện Hạ. Thái tử Điện Hạ, xin hãy tha thứ cho Thảo Dân. Hồ Quân chỉ vô tình làm vậy. Hai người, kẻ sướng người họa, hấp dẫn đó. Như thế này, khi bổn cung giết các ngươi, bổn cung sẽ không cảm thấy lương tâm tội lỗi. Thái tử Điện Hạ, tại sao thế này? Ngươi là cục trưởng cục thuế, chức quan tam phẩm, sao lại có quan hệ mật thiết với một doanh nhân? Điện Hạ, hạ quan kết giao với ai? Tam bảo có nô tài kiểm tra trên người Tiền đại nhân, xem hắn có thứ gì không nên mang theo không. Người đâu? Ngươi dám? Ta là học trò tâm phúc của thừa tướng, sao ngươi dám vô lễ với ta? Ta vô lễ với ngươi, thừa tướng thì sao? Sau chúng ta là thái tử. Thái tử thì có thể làm gì? Thái tử có thể một tay che trời sao? Sao ta là thừa tướng đương triều, xúc phạm thừa tướng, thái tử sẽ phải cúi đầu nhận lỗi. Ngươi đang nói suy nghĩ sâu thẳm trong lòng. Nếu ngươi đã nói thế, xử hắn, bắt hắn. Đám chó thiến này ai dám? Ta quyết tâm sẽ không từ bỏ. Thái tử, ngươi kiêu ngạo vô lý, ta chắc chắn sẽ không tha cho ngươi. Ngươi không sợ văn võ bá quan kết tội ngươi? Thái tử Điện Hạ, trên người Tiền Hàm tìm được thứ này. Mệnh giá 100.000 lượng một tờ, khoảng 40 gì đó. Ngoài ra còn có vài cái sổ đỏ nhà đất. Tiền đại nhân, chỗ tiền này khoảng 4 triệu lượng. Một mình ngươi bằng nửa GDP quốc gia. Số tiền này đến từ đâu? Có phải Hồ Quân cho ngươi? Đứng lên. Vậy thì sao? Sao ta là thừa tướng đương triều, hoàng hậu là em dâu của ta? Ngươi giỏi thì động vào ta thử xem. Đúng là muốn chết. Muốn chết. Nếu ngươi dám chạm vào ta. Cầu thái tử, sao mày dám? Tiền Hàm tội nặng, với tư cách là cục trưởng cục thuế, chức quan tam phẩm, không ơn hoàng ân rộng lượng, quên lời dạy của bậc thánh hiền, không chung với nước, không tôn trọng nhân dân, người dân khó nổi giận mà không giết. Những kẻ trục lợi như vậy phải diệt tất cả, tịch thu gia sản, sung vào quốc khố. Dù ngươi là thái tử, nhưng Hồ gia ta luôn tuân thủ pháp luật. Ngươi không thể tùy tiện giết người như vậy. Làm vậy sao có thể thuyết phục thiên hạ? Thái tử Điện Hạ, đừng quên, người dân thủ đô, mọi người đều đang nhìn vào ngươi làm điều tốt để thuyết phục thiên hạ. Hồ gia, thương nhân buôn ngũ cốc lớn nhất kinh thành. Giờ thiên hạ đang có thảm họa, dân không có cái để ăn. Nhưng ngươi và đồng bọn thà để thức ăn bị mốc cũng không tung ra thị trường để tăng giá. Bây giờ trên thị trường giá gạo trắng tăng hơn 10 lần. Đó là lỗi của ai? Chính các ngươi là những kẻ trục lợi. Khi ngươi đang kiếm được nhiều tiền từ cuộc khủng hoảng quốc gia, sao ngươi không nghĩ đến dân chúng đang nhìn? Bây giờ quả báo đã đến, còn muốn lấy dân thường làm lá chắn. Ngươi nghĩ mọi người là kẻ ngốc sao? Ta bảo nghe lệnh, có nô tài, kẻ trục lợi Hồ Quân làm giàu từ cuộc khủng hoảng quốc gia, khiến dư luận bất bình sục sôi, vẫn không ăn năn, truyền lệnh bổn cung chu di tam tộc Hồ gia tịch thu tài sản, tất cả sung vào quốc khố. Điện hạ tha mạng, đó là hành động vô ý của Thảo Dân. Thảo Dân sẵn sàng giao ra tất cả tài sản, thì xin điện hạ đừng mà. Điện hạ mật báo từ phủ thừa tướng. Vì họ muốn chơi, vậy ta sẽ chơi cùng họ. Khởi giá. Đến Phượng Hy Cung. Triệu Duệ, lần này cô nên tập trung cho tốt. Thuốc này không màu, không mùi, dùng xong sẽ đột ngột qua đời sau 100 ngày, không thể phát hiện. Cô biết làm gì rồi phải không? Đã hiểu. Lão gia, Tôn đại nhân và những người khác đang chờ ngài. Cô lui đi, lão phu vẫn còn có việc quan trọng phải làm. Họ định tạo phản à? Ta có nên nói vấn đề này với thái tử không? Nhi thần muốn gặp hoàng hậu. Đêm đã tối rồi,
Thái tử không báo trước mà tự ý vào, hành vi gì đây? Nhi thần có chuyện quan trọng, cần thảo luận với hoàng hậu nên mới không tuân quy tắc. Ngươi nói nhanh, hoàng hậu thực sự muốn ta nói trước cung nữ sao? Ngươi đi xuống trước. Ngươi định nói gì vậy thái tử? Bây giờ nói được rồi. Ngươi đã vào mà không báo trước, còn dám trêu chọc bổn cung, dù ngươi có là thái tử, bổn cung cũng có thể trị tội ngươi. Được rồi, bổn cung ngoài cầu thả, còn gì nữa không? Sau này hoàng hậu không cần phải nói những lời an ủi bản thân như vậy nữa. Ngươi thực sự nghĩ bổn cung là quân cờ của triều đình sao? 1/4 giờ trước, bổn cung đã nhận được mật báo có hơn một nửa các đại thần tụ tập trong phủ thừa tướng. Trò chuyện bí mật suốt 2 canh giờ, sợ là vào ngày mai sẽ tới Đông cung ép ta. Người không biết, bổn cung đang nghĩ nàng định ám sát tướng công mình. Lý Trần, Bổn cung đang nghĩ có nên tận dụng cơ hội tốt này, ngày mai ta sẽ bố trí ở Đông cung 100 cao thủ, chờ cho cha nàng tới, trực tiếp cho lên bàn thờ ngắm gà. Đừng mà, một khi ngươi làm vậy, kinh thành sẽ bạo loạn lập tức, những kẻ thù bên ngoài đang chờ sẵn sẽ nhảy vào. Thái tử, hoàn toàn không được bốc đồng, nhưng họ không muốn ta sống thì ta không thể để họ làm tổn thương ta được. Hoàng hậu, người có nghĩ vậy không? Thái tử, chuyện gì cũng có thể từ từ có cách giải quyết. Hoàng hậu có cách sao? Sao thái tử không từ bỏ quyền giám quốc lúc này? Ngươi vẫn chưa quen với triều đình, vẫn nên ở cạnh thừa tướng học từ từ, chờ thời cơ đến, thừa tướng sẽ tự nhiên trao quyền lực của thái tử lại cho ngươi. Thế nào? Hoàng hậu, người thực sự là con ngoan của Triệu đại nhân, luôn nghĩ cho Triệu đại nhân. Nói về việc từ bỏ quyền giám quốc, thực ra với ta khác gì bị phế truất chứ. Kế hoạch của thái tử là gì? Kế hoạch của ta nói cho người biết cũng không sao. Vì cha người không tốt với ta, vậy thì bổn cung sẽ tìm kiếm lợi ích từ con gái ông ấy. Lý Trần, Thái tử, xin đừng đẩy mình đi quá xa, bổn cung đang muốn đi quá xa đây. Mẫu hậu, nhi thần cầu kiến, lại phá hỏng chuyện tốt của ta. Nhi thần đã thuộc lòng nửa đầu của 100 năm sử ký của Đại Tần rồi, không biết mẫu hậu có thời gian nghe nhi thần đọc lại không? 100 năm lịch sử nước Tần, tổng cộng 23.000 từ, nửa đầu đơn giản cũng có hơn 10.000 từ. Cửu đệ ghi nhớ được, bổn cung không tin. Bây giờ đọc cho bổn cung nghe. Thái tử điện hạ, sao ngươi lại ở đây? Bây giờ đã là đêm khuya, sao thái tử lại xuất hiện trong phòng của mẫu hậu? Mẹ con ta có chuyện quan trọng cần bàn, ngươi đừng lo. Ngươi ghi nhớ sử sách là điều tốt, bổn cung là huynh trưởng của ngươi, tất nhiên là muốn nghe. Cửu hoàng tử, sao ngươi không đọc đi? Lẽ nào định lừa dối hoàng hậu? 100 năm lịch sử nước Tần, nhìn vào lịch sử ngày xưa có thể biết được sự thăng trầm của ngày nay. 明辨是非，我秦国本弱小，是我大秦历代先王筚路蓝缕，是我秦人世世代代刀山火斧为国捐躯，60之余，方有今日秦国之。 Vậy ta sẽ vô liêm sỉ chút nữa. Lý thần, đừng lộn xộn nữa. Lý Trần, Cửu hoàng tử, ngươi đã thấy đủ chưa? 看够了， Nếu thấy đủ rồi, sao không cút ra ngoài? Xin lỗi, với tình hình như vậy, làm sao hỗ trợ Cửu hoàng tử được? Khi nào hắn mới có dũng khí đứng đối diện với Lý thần? Cửu hoàng tử vẫn chưa đọc xong, ra ngoài đọc tiếp, bổn cung nghe. Thái tử, ngươi nên về Đông cung trước, trời đã muộn rồi, ngươi tiếp tục ở lại Phương Hị cung, không phù hợp. Vậy, bổn cung xin cáo từ trước, nhưng hôm nay vẫn còn việc chưa làm xong, hẹn ngày khác nhé. Coi như thứ này làm lời chấp nhận. Cửu hoàng tử, ngươi hãy học tập chăm chỉ nhé, cẩn thận, ta sẽ kiểm tra đó. Mặc dù ta rất ghét Lý thần, nhưng rốt cuộc hắn đã bóc dịp ta, mưu sát thái tử thế này. Nhạ thì cũng giết cả nhà. Tuyệt đối không, nàng nhớ ta chứ? Thái tử điện hạ, ngài đến khi nào thế? Sao thế? Có bí mật gì? Sợ ta phát hiện sao? Điện hạ đừng trêu thiếp. Trước mặt ngài, thần thiếp có bí mật gì được? 哎呦， Càng thông minh ra đấy, biết ăn nói và nghe lời. Điện hạ, thần thiếp vẫn chưa chuẩn bị
Nàng cần chuẩn bị cái gì? Bổn cung chỉ dạy nàng cầm mic thôi mà. Điện hạ. Điện hạ nay ăn phở bên ngoài còn chưa đủ sao? Nếu điện hạ thích người phụ nữ đó, chỉ cần mang về Đông Cung. Sao thế? Nàng ghen sao? Ngài là thái tử. Thần thiết đâu dám. 殿下， Nếu là nữ nhân bình thường thì không sao. Chỉ là chủ nhân của món đồ đó nên quên đi mấy lần trước. Thực ra là ta hơi thô bạo với nàng. Hôm nay ta sẽ cho nàng tận hưởng thú vui nam nữ này. Điện hạ, xin tha cho thiếp. Đến giờ thần thiếp vẫn có chút sợ. Vừa rồi nàng cảm thấy thế nào? Ta nghĩ tâm hồn nàng sắp bay đi. 殿下，殿下， Thần thiếp vẫn còn hơi đau. 还有些痛。 Buổi sáng là năng lượng tích cực nhất đó. Chúng ta đừng lãng phí. 太子殿下， Thừa tướng Triệu Huyền Cơ, cử nhân đại học sĩ Vương Đằng Huân và cộng sự xin được gặp thái tử. Điện hạ, chính sự quan trọng. Hơn nữa, thừa tướng, họ đang tới, chắc chắn phải có điều gì quan trọng. Tốt nhất ngài hãy nhanh lên. Rốt cuộc, ta là chủ hay họ là chủ? Để họ đợi. Nếu đợi được thì đợi, không đợi được thì cút. Thái tử điện hạ. Người thế này, họ lại nói người phong đáng và vô đạo, liệu có xứng? Cái rắm, ta có xứng làm thái tử không? Không phải do họ nói. Và ta càng trở nên phóng đáng và vô đạo, họ sẽ càng thích. Dù sao nàng không cần phải lo chuyện đó. Dù trời có sụp xuống cũng không rơi xuống đầu nàng. Nàng chỉ cần vâng lời ta. Điện hạ, điện hạ, bàn tay của ngài. Điện hạ. Thái tử đâu? Mau báo thái tử. Sao chỉ ngươi quay lại? Thái tử điện hạ nói, đợi được thì đợi, không đợi được thì chim cút. Con chó thiến to gan, dám kiêu ngạo với bản quan. Vương đại nhân, đây chính là lời nói của thái tử điện hạ. Ta không dám truyền khẩu dụ một cách bừa bãi. Nếu ngươi không tin, hãy tự hỏi thái tử. Ngoài ra, mặc dù ta là thái giám nhưng cũng hiểu trung quân ái quốc. Dù miệng ta có bẩn đến đâu, cũng đâu bằng vương đại nhân. Ăn lương của triều đình nhưng lại làm tay sai cho kẻ khác. Ngươi dám? Quá hỗn xược. Thái tử điện hạ ra đáo. Vương đại nhân mấy lần thúc giục nô tài kêu thái tử điện hạ tới sớm. Vương đại nhân, ngươi ghét bổn cung đến trễ không? Ngươi có muốn bổn cung xin lỗi ngươi không? Thái tử điện hạ, thần không dám. Xin thái tử bình tĩnh. Lão thần to gan. Hôm qua thái tử điện hạ xuất cung đã giết người buôn ngũ cốc và gia đình ông ta. Không biết có đúng không? Không ngờ chuyện nhỏ như vậy cũng làm thừa tướng để ý. Kể từ khi thái tử giám quốc chết dưới lưỡi dao của thái tử có Trần Hoài Chi, cử nhân đại nội các, Trần Trí, đội trưởng đội bảo vệ của Phượng Hy Cung, thái giám Ngụy Tiên, ti lê giám, Tiền Hàm, cục trưởng cục thuế, Hồ Gia, thái tử giám quốc mới vài chục ngày, nhưng có nhiều mạng bị đấm máu dưới tay thái tử. Theo cách này, đại thần trong triều luôn sống trong hoảng loạn. Thiên hạ bách tính, ai ai cũng sợ hãi. Vậy thì sao? Dù lão thần vô năng, nhưng ta cũng giúp bệ hạ thống trị thế giới trong nhiều thập kỷ. Bây giờ thái tử mắc sai lầm, lão thần phải đứng lên ngăn chặn. Thần khẩn cầu thái tử điện hạ yên tâm học tập, tạm thời rút lui khỏi công việc triều chính. Vậy bổn cung nói không thì sao? Nếu thái tử điện hạ nhất quyết muốn làm theo ý mình, lão thần chỉ có thể khiển trách đến chết. Lão thần không thể chỉ ngồi nhìn thái tử điện hạ hành động liều lĩnh được. Thiên hạ bách tính cũng sẽ không để thái tử điện hạ làm loạn. 3 vạn vệ binh sẵn sàng bảo vệ cung điện bất cứ lúc nào, chờ hoàng thượng hồi phục. Thái tử sẽ hiểu lòng tốt của chúng ta. Lão già này muốn ép ta dùng 3 vạn quân quản thúc ta tại Đông Cung. Triệu Huyền Cơ, ngươi định tạo phản à? Bổn cung là người được hoàng thượng trao quyền giám quốc. Nếu như theo lời hai lão già ngươi nói, Giang Sơn Đại Tần này trở thành của các ngươi rồi sao? Ngươi nói bổn cung giết người dã man. Vậy bổn cung hỏi ngươi, đầu tiên Trần Hoài Chi, cử nhân đại nội các, đâm ta trước mặt hoàng thượng. Bổn cung hỏi ngươi, bổn cung giết hắn, có đúng không? Đội trưởng đội thị vệ
Đột nhập vào Đông Cung mà không có lệnh của ta, còn dám sàm sỡ Thái tử Phi, có nên giết không? Tội tướng Tiền Hàm bí mật nhận hối lộ thương nhân Ngũ Cốc, số tiền cao tới mức hàng triệu lượng bạc, có nên giết không? Chỉ có 3 người này, tài sản bị tịch thu, tổng cộng hàng chục triệu lượng bạc. Với số tiền này, đủ để cứu trợ thiên tai 3 tỉnh. Triệu Huyền Cơ, như một con sâu trong nước, bổn cung giết ngươi, có gì sai lầm không? Triệu Huyền Cơ, bổn cung đang hỏi ngươi. Có một tin nhắn bí mật trong Hồ gia nói rằng ngươi đã nhận hối lộ 5 triệu lượng vàng. Có đúng không? Toàn lời vô nghĩa. Cẩu thái tử đừng có ngậm máu phun người. Tam bảo, truyền lệnh đi, điều tra thật kỹ lưỡng gia đình Vương Đăng Huân nếu đúng. Không cần bẩm báo, chu di tam tộc làm gương. Nô tài tuân mệnh. Chờ đã, nếu Vương đại nhân đúng là nhận hối lộ, tội tự nhiên đáng chết, nhưng nhà nước pháp quyền, có luật pháp, sau khi xem xét sẽ có quyết định. Thái tử điện hạ đã vượt quá luật pháp, sao quan chức và bách tính có thể ủng hộ? Chờ hoàng thượng tỉnh lại, hoàng thượng sẽ khiển trách điện hạ. Ta vẫn không chiếm được trái tim của Triệu đại nhân. Hôm nay thừa tướng nhất định phải cứu hắn sao? 3 vạn vệ binh bên ngoài tuyệt đối sẽ không cho phép thái tử ngông cuồng. Vì bảo vệ sự bình yên của đất nước, xin thái tử điện hạ nghĩ cho kỹ. Triệu Huyền Cơ, ngươi thật to gan. Bắt 2 tên loạn thần này thi hành án tại chỗ. Cẩu thái tử, sao ngươi dám? Nếu bệ hạ tỉnh lại, chắc chắn sẽ phế truất ngươi. 3 vạn vệ binh đâu? Thái tử không có đức hạnh, không xứng làm giám quốc, bắt hắn lập tức quản thúc tại Đông Cung. Triệu Huyền Cơ, ngươi dám? Phải chăng hôm nay ta sẽ chết ở đây? Không thể được, tuyệt đối không thể được. Thái tử điện hạ. Hoàng thượng tỉnh rồi, muốn gặp thái tử điện hạ. Ông già này dậy đúng lúc lắm. Hiện tại sức lực chưa đủ, im lặng là cách tốt nhất. Sao có thể? Vì sao bệ hạ đột nhiên tỉnh lại? 2 tên trộm các ngươi, bổn cung trở về sẽ chăm sóc các ngươi sau. Khởi giá, đến Càn Thanh Cung. Phụ hoàng, thần nhi. Trẫm đã ngủ bao lâu rồi? Kể từ lần cuối, đã hơn 10 ngày trôi qua. Thần Triệu Huyền Cơ tham kiến bệ hạ. Bệ hạ cuối cùng đã tỉnh lại, đúng là phước lành. Phước lành của đại tần. Vương Đăng Huân, phụ hoàng vừa mới tỉnh lại, cơ thể yếu đuối. Ngươi hét lên như vậy, có phải ngươi muốn phụ hoàng bất tỉnh? Người đâu? Nếu có người dám quấy rầy bệ hạ lần nữa, giết không cần báo. Thần nhi, tình hình thế nào? Phụ hoàng, những ngày qua, Nhi thần thực hiện chiến dịch đốt lò, tiền mặt thu về tổng cộng hơn 20 triệu lượng. Nhi thần sẽ dùng số tiền này để cứu trợ thiên tai. Với số tiền này đủ để giảm nhẹ thiên tai ở 3 tỉnh. Trước khi dẹp ngoài phải ổn định trong nước, chờ trong nước ổn định, Nhi thần sẽ giải quyết rắc rối bên ngoài. Phụ hoàng, Nhi thần cần sức mạnh quân sự để đảm bảo vị trí giám quốc, không bị kẻ ác xâm phạm. Bệ hạ, không thể làm vậy. Thái tử vừa mới nắm quyền, không thể đưa binh quyền. Không bao giờ được. 2 con chó già, mau im miệng. Ngươi đến gặp Hàn tướng quân, để tướng quân thực hiện lời hứa năm nào. Ngươi kết hôn với con gái tướng quân, lập Hàn Giang Nhạn làm thái tử phi. Hàn tướng quân sức mạnh sánh ngang hổ, con gái của Hàn Chấn Đình. Hàn Giang Nhạn không ngờ tới cô ấy là thái tử phi mà phụ hoàng đã chỉ định cho mình. Có cái này dựa vào, ta việc gì phải sợ Triệu Huyền Cơ. Nhi thần tạ phụ hoàng. Đứng lên đi. Bệ hạ hoàn toàn không được làm vậy. Triệu Huyền Cơ, trẫm vẫn chưa chết. Thần Hàn Chấn Đình, không cần chào hỏi, hôm nay ta đến ẩn danh, là hậu bối đến gặp Hàn tướng quân. Tránh phong tục này đi. Thái tử bị sao vậy? Khác với những tin đồn. Không biết thái tử điện hạ đến lần này có chuyện gì thế?
thừa lệnh phụ hoàng đến xin cưới con gái tướng quân, lập Hàn Gian Nhạn làm thái tử phi. Có thể lấy thái tử và trở thành thái tử phi, đó là phước lành. Chỉ là hôm nay con gái đến Vũ Lâu tham dự buổi họp thơ. Thật thú vị. Hôm nay ta cũng đang rảnh, tiện thể đi ngắm kinh thành và các học giả tài năng. Ta không vào nữa. Cáo từ. Đây là Vũ Lâu mà Hàn tướng quân nói đến sao? Trông khá đó. Chỉ là Hàn Gian Nhạn đến đây tham dự hội thơ, sao không thấy cô ta? Không biết Hàn Gian Nhạn có thể so sánh với hoàng hậu Triệu Thanh Lan, không thì cớ Triệu Duệ, nàng tiên nhỏ của ta cũng ổn. Hàn tiểu thư sắp ra ngoài. Hôm nay bổn công tử chắc chắn đứng đầu, giành được trái tim của Hàn tiểu thư. Triệu công tử rất tài năng, là nhà thơ ưu tú nhất kinh thành. Các vị công tử, ta không xứng đáng như vậy đâu. Tiện đây muốn đánh một khúc cho các vị công tử giải trí, xin các vị công tử đừng chê và có thể giúp các vị làm được bài thơ hay hơn. Với sự giúp đỡ của Hàn tiểu thư, ta quyết định không để Hàn tiểu thư thất vọng. Hấp dẫn. Cảm giác mơ hồ này thật là hấp dẫn. Hôm nay nhân dịp thành lập hội thơ, sao Triệu công tử không sáng tác trước một bài để cổ vũ mọi người? Thế nào? Mọi người, vậy thì ta sẽ không khách sáo. Tên ngốc này cũng có thể làm thơ sao? Lắng nghe âm thanh rơi. Mỹ nữ trong tòa nhà bỏ quên sống độc lập, như khách từ thiên đường. Hay, thơ hay. Hai câu đầu tiên làm nổi bật tên của địa điểm, hai câu sau nhắc đến vẻ đẹp tuyệt vời của Hàn tiểu thư được thể hiện sống động. Đúng là một bài thơ bất hủ. Thơ vớ vẩn gì thế? Chả có vần điệu mẹ gì. Còn dám nói bất hủ. Tiểu tử kia, ngươi nói gì? Ngươi từ đâu đến? Không có lịch sự gì hết. Ta không có thời gian tranh cãi với ngươi. To gan. Đây là bữa tiệc thơ của Hàn tiểu thư. Ở đâu ra một tên ngoại lai như ngươi chạy đến đây? Vì đây là bữa tiệc của Hàn Gian Nhạn tiểu thư. Sao Gian Nhạn tiểu thư không lộ mặt thật? Tên của Hàn tiểu thư là cái tên để một tên không rõ nguồn gốc như ngươi gọi sao? Chủ nhân vẫn chưa lên tiếng. Ngươi sủa làm cái gì? Đây không phải là nơi kẻ vô lễ như ngươi lên tiếng. Gian Nhạn tiểu thư vừa tài năng vừa xinh đẹp. Người như ngươi không đáng được thấy. Nói ngươi biết, tốt nhất là ngươi nên ra khỏi đây. Nếu không, một lát nữa sẽ không đi nổi đâu. Ngươi có tư cách gì để đuổi ta đi? Đúng là nực cười. Triệu công tử là con trai thừa tướng đương triều. Tòa nhà này là do công tử xây dựng. Ngươi thấy đủ tư cách không? Không lẽ ngươi cũng là con cháu của nhân vật quan trọng? Danh tính của ta thế nào, ngươi không đủ trình độ để biết. Nhưng hôm nay ta được Hàn tướng quân mời đến gặp Hàn tiểu thư. Nếu thích hợp sẽ chọn ngày kết hôn. Thế nên ta đến đây để tìm một người vợ. Triệu công tử, đây rõ ràng là một kẻ ngông cuồng. Đừng lãng phí thời gian với hắn. Tốt nhất nên kéo hắn ra dùng gậy đánh chết. Được rồi. Người đâu? Đợi đã. Hàn tiểu thư, tiểu tử này đến gây rối. Triệu công tử, xin hãy im lặng. Vị công tử này vì Gian Nhạn mà đến đây, nhưng mà ta chưa từng thấy công tử. Chưa gặp, sau này sẽ gặp. Hơn nữa, qua tấm tre sao có thể nhìn rõ? Tiểu tử, Hàn tiểu thư thật cao quý, sao ngươi dám báng bổ? Báng bổ cái gì? Dù xinh đẹp đến đâu, dù có thánh thiện đến mấy thì vẫn là con người. Ngươi muốn làm chó le ve, ta không muốn. Nếu đúng là phụ nữ tuyệt vời thì sao phải giấu giếm? Khác gì ngọc quý bị vấy bẩn. Đúng là mỹ nữ, không lạnh lùng như Triệu Thanh Lan. Có một loại thánh thiện như hoa sen của núi Thiên Sơn. To gan, tên cẩu tạp chủng. Ngươi biết điều thì cút ra khỏi đây. Có thể ta sẽ tha cho ngươi. Cha ta là thừa tướng đương triều. Ngươi có tin ta khiến cả gia đình ngươi phải hối tiếc? Sợ. Tùy ngươi đấy.
Ta muốn thấy ngươi có thể làm gì ta. Ngươi biết cha hắn là thừa tướng, không sợ làm hắn mất lòng à? Dưới chân thiên tử không có ai ta sợ xúc phạm. Tiểu tử, ngươi có muốn chết phải không? Công tử có khẩu khí lớn đó. Giọng ta có lớn không? Ngồi sao vậy sao biết được? Ta đến gần rồi đây. Tên cẩu tạp chủng, ngươi dám tán tỉnh Hàn tiểu thư, ngươi không muốn sống nữa. Tướng quân nói mặt dây chuyền ngọc này là biểu tượng tình yêu của Hàn gia. Đây, Hàn gia ta cũng có một mảnh như vậy. Ngọc bội lăng nha, mặt dây chuyền có nguồn gốc như vậy. Không ngạc nhiên khi nó là tín vật đính ước. Nếu Hàn tiểu thư nhận ra nó, vậy chứng minh điều ta nói là đúng. Cô nghĩ ta thế nào? Không tốt lắm. Vừa mới gặp một lần, cũng khá đẹp trai, nhưng muốn cưới ta vẫn không đủ. Phu quân ta phải văn võ song toàn, là đàn ông tốt nhất thiên hạ. Hắn phải đẹp như Phan An, hơn nữa phải là người đứng trên vạn người. Quan trọng hơn, phải cùng sở thích với ta. Tài năng là điều quan trọng. Thế thì thiên hạ này, ta e rằng ta là người duy nhất phù hợp. Công tử, đừng quá kiêu ngạo. Ngươi có phải là một kẻ ngốc? Nói về quyền lực, ngươi không bằng 1/1000 của ta. Ta là con trai của thừa tướng đương triều. Luận tài năng, ngươi có thể viết được nửa bài thơ không? Ngươi chỉ là tên phế vật. Ngươi nghĩ ngươi có thể xứng đáng với Hàn tiểu thư không? Đúng rồi, thứ phế vật này còn không xứng mang giày cho Triệu công tử. Họ đều là một lũ ngu dốt, đứa con hoang đàn. Nếu Hàn tiểu thư không thích chúng, ta sẽ tống bọn vô lại này khỏi đây ngay lập tức. Im đi, ngươi cũng chẳng tốt lành gì. Thứ cẩu tạp chủng, đi ra đây cho bổn công tử. Triệu Thái Lai, cha ngươi ở đây cũng không dám nói với ta như vậy. Ngươi nghĩ ngươi là ai? Cha ta là thừa tướng của triều đại, sức mạnh thông thiên, trên đời có ai không sợ ổng. Ngươi muốn chết? Người đâu? Kéo ra ngoài cho chó ăn. Xin hãy giữ chút bình yên, đừng quên, đây là câu lạc bộ thơ. Muốn cãi nhau thì ra ngoài. Hàn tiểu thư nói đúng, đây là cuộc hội thơ, và ngươi giá như có thể viết được nửa bài thơ. Ta chỉ sợ ngươi là một thằng ngốc không biết gì, không viết được bất cứ điều gì. Công tử có dám không? Hàn tiểu thư nói, đầu tiên là tài năng mới xứng với tiểu thư. Vậy thì sao ta lại không? Hàn tiểu thư nói, đầu tiên là tài năng mới xứng với tiểu thư. Vậy thì sao ta lại không? Mang bút mực. Nếu ngươi muốn bút mực, ta sẽ cho ngươi. Ta muốn thấy đồ ngốc có thể ngông cuồng được bao lâu. Để Hàn tiểu thư biết ngươi là một kẻ hèn nhát, tính nợ cũ và nợ mới. Lấy bút mực cho hắn. Tình cờ là ta biết vài bài thơ, nên dùng bài nào đây? Khoan đã, ta không viết được. Ngươi nghĩ gì? Ngươi đang nghĩ đến chép câu nào? Hàn tiểu thư, có sẵn lòng viết giúp ta không? Cẩu tạp chủng, ngươi đừng vô lý. Công tử, đừng làm mất kỳ vọng của gian nhạn. Chắc chắn không phụ lòng tốt của người đẹp. Ngươi mang binh lính qua đây, ta muốn xử tên cẩu tạp chủng này. Thoáng bóng mây hoa, nhớ bóng hồng. Gió xuân dìu dặt giọt sương trong. Phép ẩn dụ này thực sự rất khéo léo. Ví trăng non ngọc, không nhìn thấy. Dưới nguyệt giao đài, thử ngóng trông. Lần đầu Giang Nhạn thấy trong đời. Công tử có thể tặng cho ta bài này không? Không thể được, tuyệt đối không thể được. Chắc chắn không phải là do ngươi viết. Triệu công tử, nếu bài thơ này đã được xuất bản từ lâu, sợ rằng đã được lưu truyền lâu rồi, sao ngươi và ta và mọi người có mặt đều chưa từng thấy hắn là cẩu tạp chủng? Sao có thể viết thơ hay thế? Cái này là giả. Ta không tin. Không phải do ta viết. Lẽ nào là ngươi viết?
Chờ đó, chờ quân tới, ta sẽ tống ngươi vào ngục. Dùng hình tra tấn, xem ngươi có nói thật không. Triệu Thái Lai, ngươi thực sự đang tìm chết. Ngươi mới là người tìm chết. Triệu công tử, vị công tử này, ta thấy tốt nhất là ngươi nên bình tĩnh lại. Chính hắn xúc phạm ta và tấn công Triệu công tử, mau trói hắn lại. Đúng, mau trói hắn lại. Tiểu tử, ngươi tiêu rồi, ta sẽ tống ngươi vào ngục. Ta sẽ cho ngươi thoải mái ở trong đó. Triệu công tử, ý ngươi là sao? Không sao đâu, nếu ngươi biết dưới chân thiên tử điều động trái phép binh lính, vậy thì con đường quan lộ sẽ bị hủy diệt. Cha ta là trung tướng bộ hình, muốn chết phải là tên cẩu tặc chủ ngươi. Vậy sao? Đảm bảo. Bắt lại. Ngươi định làm gì? Mau thả ra. Ngươi có biết ta là ai không? Cha ta là trung tướng bộ hình. Sao ngươi dám bắt ta? Cha ngươi là trung tướng. Vậy ngươi là gì? Ngươi có chức vụ gì không? Và hai ngươi, chỉ là cha hắn là trung tướng mà làm con chó theo đuôi hắn. Cẩm y vệ, đưa cả hai đi. Tra tấn, xử theo luật pháp. Tam bảo, giết hắn. Không, không muốn. Người này là ai? Sao độc tài thế? Mỗi người các ngươi sinh ra thịt chắc khỏe da mềm. Văn thơ không thể mang lại hòa bình cho thiên hạ. Thật là lãng phí thức ăn. Mau cút khỏi đây, còn chờ gì nữa? Thái tử điện hạ, Lưu Bân Thành của trại vệ binh có biến. Ta hiểu rồi. Hàn tiểu thư, bài thơ này ta viết ngẫu nhiên. Nếu cô thích, ta sẽ tặng cho cô. Chỉ là chữ ký vẫn chưa hoàn thành. Đây là biểu tượng của tình yêu. Ta gửi Hàn tiểu thư. Ta còn vướng bận chuyện trần tục, ở lâu sẽ bất tiện. Giờ thì tạm biệt nhá. Tên này lạ quá. Có nguồn gốc gì? Đại Tần Đế Quốc, Thái tử Lý Thần. Chuyện gì vậy? Thái tử vừa nhận được tin, nửa tháng trước ở biên giới huyện Thông Huyền và Kinh Thành đã bị cướp hơn 400 xe chở bạc. Bây giờ tin tức của gián điệp mới đến, số bạc đó chuẩn bị vận chuyển ra khỏi thành. Thật là to gan, dám động vào ngân khố, muốn chết. Đi thông báo Hàn Chấn Đình, dẫn quân thẳng vào trại vệ binh của Lưu Bân Thành. Mạc tướng Lưu Bân Thành tham kiến Hàn tướng quân. Thái tử điện hạ, loại gieo rắc bất hòa này bổn cung không thèm để ý. Mạc tướng chỉ là quân thần của hoàng đế, không biết thái tử là gì. Hơn thế nữa, Mạc tướng cũng không biết thái tử. Nếu muốn xác nhận, xin hãy trình bày sắc lệnh của hoàng đế. Ta đến trại vệ binh của ngươi, còn phải mang theo sắc lệnh của hoàng đế sao? 6 năm trước, ta được phong làm thái tử. Hoàng thượng đã công bố thiên hạ với tư cách là phó chỉ huy của đội cận vệ. Ngươi định tạo phản à? Theo luật đế quốc, thái tử vào doanh trại quân đội phải có lệnh bằng văn bản, không được liên lạc riêng với tướng lĩnh. Mạc tướng chỉ làm theo pháp luật, giỏi cho câu làm theo pháp luật. Tháng trước, ta được trao quyền giám quốc, ngươi biết tin chứ? Tất nhiên là biết. Nếu như đã biết, vậy thì ngươi nên làm gì? Không trả lời được, vậy ta sẽ nói. Theo pháp luật, thái tử giám quốc, mọi việc như quân sự hành chính của triều đình đều do thái tử quyết định. Bây giờ ta có thể chăm sóc ngươi. Mạc tướng Lưu Bân Thành tham kiến thái tử điện hạ. Thiên tuế, thiên tuế, thiên tuế. Lưu Bân Thành, triều đình vừa mất 400 xe chở bạc. Ngươi có biết nó ở đâu không? Ta biết thế nào được. Rất tốt. Ta hỏi ngươi biết hay không biết? Nếu có biến, phiền công công bảo vệ thái tử thoát ra ngoài. Về Đông Cung, ta sẽ yểm trợ. Thái tử muốn làm gì? Ta hỏi ngươi có biết hay không? Điếc à? Thái tử đừng ép người quá đáng.
Trả thù cho chỉ huy, ai dám làm phản hả? 谁敢动太子？ Các ngươi dám cướp xe bạc, nếu hôm nay dám manh động, tương lai ngươi và người thân sẽ là kẻ thù của Đại Tần, không thể đứng dậy. Nếu còn nhận ra ta là tướng quân vào sinh ra tử, mau hạ vũ khí xuống. Hàn tướng quân, tránh sang một bên. Thái tử điện hạ, Lưu Bân Thành phạm tội cướp ngân khố, tội đáng phải chết. Bổn cung có bằng chứng rõ ràng, không thể chối cãi. Còn các ngươi thì phần lớn không biết gì. Triều đình có thể không truy cứu, nhưng bây giờ ngươi là thành viên đội vệ binh, nhận lương bổng từ triều đình, nhưng lại chĩa đao về phía bổn cung. Ngươi định nổi loạn à? Đặt vũ khí xuống, bổn cung có thể cho qua, nhưng nếu ngươi vẫn bướng bỉnh thì chờ 20 vạn đại quân từ Nam Trại đến tiêu diệt. Các ngươi không chỉ chết, người nhà các ngươi cũng sẽ liên lụy. Ngươi vì một Lưu Bân đã chết mà lầm đường lạc lối sao? Tên ta là Vạn Sĩ, xin thái tử Hàn tướng quân khai ân. Ta biết Lưu Bân Thành đã cướp 4 triệu lượng bạc giấu trong doanh trại này, và ngươi cũng tham gia. Thái tử hứa sẽ không điều tra thêm. Ngài hối hận sao? Lời bổn cung nói ra sẽ không hối tiếc, bằng không thì sao phải nói chuyện với ngươi. Hàn Chấn Đình, có Mạc tướng. Hàn tướng quân vô cùng dũng cảm, trung can nghĩa đảm. Ta sẽ giao đội vệ binh này cho ngươi. Mạc tướng tạ thái tử long ân. Và sự lựa chọn duy nhất dành cho các ngươi là cứ vâng lời Hàn tướng quân, đóng góp công lao cho triều đình. Hiểu chưa? Mạc tướng lĩnh mệnh, đi xuống đi. Chỉ ra nơi cất giấu bạc, bổn cung sẽ tới kiểm tra sau. Hàn tướng quân, ông có biết không, làm thế nào để thu phục trại vệ binh nhanh nhất? Mạc tướng không biết. Giết kẻ vừa bước vào. Còn có phụ tướng nào không? Giết hết chúng, không được bỏ sót. Nếu đây là thời kỳ bình thường có thể phân chia kêu gọi và dần dần hóa giải. Chỉ là vấn đề thời gian thôi, nhưng bây giờ muốn nhanh kiểm soát, phải ra tay quyết liệt. Không sai, mặc dù rủi ro cao hơn một chút, nhưng mà ngươi tiếp quản trại vệ binh, có bổn cung ủng hộ, đừng sợ. Nhưng giết bằng cách nào, giết như thế nào và khi nào nên giết, ngươi phải suy xét kỹ càng. Mạc tướng hiểu rồi. Mạc tướng sẽ lấy lại trại vệ binh trong thời gian ngắn nhất. Thật là một thái tử mạnh mẽ. Người đâu? Mau gọi Vương đại nhân đến bàn chuyện. Nhi thần nhớ mẫu hậu quá, vì vậy nên đến thỉnh an mẫu hậu đây. Giờ ngươi ngày càng hỗn xược, cứ trực tiếp bước vào. Ngươi lui ra ngoài, bổn cung có chuyện cần bàn với hoàng hậu. Ngươi thì có việc gì cần trao đổi với bổn cung? Nhi thần tuân lệnh của cha, muốn cưới Hàn tiểu thư, con gái Hàn tướng quân, lập làm thái tử phi. Mẫu hậu cần phải chủ trì vấn đề này. Không được, điều này quan trọng, vẫn cần xem xét dài hạn. Mẫu hậu, người có ghen tị không? Vô sỉ, ngươi đừng tự đề cao bản thân. Ta chỉ đùa thôi. Thực ra ta biết người không muốn thấy ta liên minh với Hàn tướng quân, vì thế giờ trong tay ta có quân đội. Hai cha con người sẽ càng khó hạ ta hơn. Vì thế dù việc này thế nào, người cũng sẽ can thiệp, có phải không? Bổn cung không biết ngươi nói gì. Vấn đề này quan trọng, bổn cung sẽ cân nhắc. Ngươi không cần nói gì nữa. Vấn đề là ta tán gái rất nhanh, chuyện kết hôn sẽ sớm thôi. Hoàng hậu dù có đồng ý hay không thì cũng phải đồng ý, vì chuyện này là phụ hoàng quyết định, và hoàng hậu sao có thể không tuân theo. Ngươi buông ra. Hoàng hậu, đây đâu phải lần đầu, vẫn chưa quen được sao? Người hoàng hậu vóc dáng vẫn mềm mại lắm, đôi môi này làm ta sao động quá. Hoàng hậu, người cứ muốn vội vã hòa mình với máu của ta sao? Đồ vô lại, ra khỏi đây. Thái tử tới thỉnh an hoàng hậu. Bước ra ngoài, môi thái tử đẫm máu. Ta nói với người khác, ta vô tình cắn phải. Người nói xem, mọi người có tin không? Ngươi muốn gì? Lập thái tử phi.
Ta vẫn cần một sắc lệnh từ hoàng hậu. Tất nhiên, nếu hoàng hậu không muốn, vậy hãy trò chuyện với ta, cũng có thể xoa dịu cơn giận trong lòng ta. Ngươi, buông ra. Được rồi, ta sẽ cho ngươi. Chỉ vậy thôi sao? Ta hứa sẽ ban hành sắc lệnh. Ngươi còn muốn gì nữa? Sự kiên nhẫn của ta cũng có giới hạn. Ngươi hết lần này đến lần khác thách thức giới hạn của ta, ta tuyệt đối không tha cho ngươi, đồ vô lại. Cho ta thử một lần, đảm bảo lần sau lại muốn. Lý Thần, ngươi đùa đủ chưa? Còn chưa xong mà. Ra khỏi đây. Hoàng hậu, người thay mặt như thay áo vậy. Vừa nãy người đang tận hưởng mà. Thái tử điện hạ, Từ Trường Thanh, thượng thư bộ hộ, xin được gặp ngài. Nghe nói có việc gấp cần thỉnh cầu điện hạ giải quyết. Từ khi 4 triệu lượng bạc gửi đến bộ hộ, bây giờ Từ Trường Thanh nên bận rộn kiểm kê mới đúng. Tại thời điểm này, có chuyện gì đây? Hoàng hậu, chuyện còn dở hôm nay, lần sau tiếp tục nhé. Ai muốn tiếp tục chứ? Thằng bỉ ổi, vô sỉ. Thái tử điện hạ, những người đó thật không biết xấu hổ. Ngươi nói đến ai? Nói tử tế xem nào. Nhìn ngươi xem, đường đường là quan tam phẩm của triều đại, như thế này còn ra gì nữa? Điện hạ, những người đó thật không biết xấu hổ. Những ngày này, dựa vào biện pháp quyết liệt của thái tử, ngân khố đã đầy. Nhưng bây giờ cả đất nước đang bối rối, như giọt nước trong chậu. Các đại thần và bộ phận quan trọng trong triều, ngay cả ở các địa phương, sau khi nghe tin, mọi người đều tìm cách đến lấy tiền. Điều kỳ quặc nhất là bộ binh, nói là quân lương nợ đã nửa năm, lấy đi 11 triệu lượng, chi trả quân lương. Phản rồi, bọn này muốn chết. Thần nghĩ chắc chắn có kẻ giở trò, không có chuyện trùng hợp, chúng bay tới như ruồi ngửi gió. Xin điện hạ hãy làm chủ. Ngoài quỹ cứu trợ thiên tai, phần còn lại không gửi cho ai. Ngươi đi gọi thượng thư bộ binh Tập Vạn Lý đến gặp ta, muốn có tiền. Hãy đích thân đến gặp ta, điện hạ thánh minh. Thần Tập Vạn Lý tham kiến thái tử điện hạ. Nghe nói ngươi muốn 11 triệu lượng, phải không? Chuyện quân sự không phải là trò trẻ con. Nếu thái tử muốn quốc thái bình an, tốt nhất là để Từ Trường Thanh chi tiền. Nếu không thì sao? Nếu không thì đất nước sẽ không thịnh vượng và nhân dân sẽ bất an. Thần không dám. Ta nghĩ ngươi dám đó. Với tư cách là thượng thư bộ binh, phó tư lệnh trại vệ binh Lưu Vân Thành, dưới mũi của ngươi cướp của triều đình 4 triệu lượng bạc, bổn cung sẽ xử ngươi với tội vi phạm chức trách và không kiểm soát được cấp dưới. Ngươi có bất mãn không? Chỉ mình Lưu Vân Thành cướp ngân khố dưới chân hoàng thượng, rồi ngày mai ngươi là thượng thư bộ binh, ngươi chắc sẽ dám xông thẳng vào Đông Cung giết bổn cung. Thái tử, ngài đang cố gắng buộc tội ta, ta vẫn còn muốn buộc thêm tội ngươi. Có nô tài truyền lệnh. Thượng thư bộ binh Tập Vạn Lý, làm thần không tôn trọng thái tử, làm quan không làm tròn nhiệm vụ, không kiểm soát được cấp dưới sẽ bị xử tử. Thi hành ngay lập tức. Ta không phục. Thái tử sát nhân quá. Ta không phục. Triệu đại nhân và văn võ bá quan đều không đồng ý. Bổn cung thay mặt hoàng thượng giám quốc, lệnh của bổn cung là lệnh của hoàng thượng, là thiên ý. Ngươi không phục thì sao? Cẩu thái tử, ngươi. Thế sao? Hoàng hậu cử hoàng tử đi phụ trách cứu trợ thiên tai, và đích thân thừa tướng gật đầu. Họ thật to gan, không hề coi trọng ta chút nào. Điện hạ, tình hình chính trị không ổn định, chúng ta không thể quá vội vàng. Một điều nữa, thuộc hạ nhận được mật báo cách đây một thời gian, thái tử phi đã xuất cung tới phủ thừa tướng.殿下， 殿下， Ngài đã làm việc vất vả, thần thiếp chuẩn bị chút canh tẩm bổ. Hãy uống khi còn nóng.殿下， Đừng trách thần thiếp,
Thần thiếp không còn cách nào. Để ở đó đi. Điện hạ, vẫn còn người ở đây. Không sao cả, họ đều là người của ta. Thái tử phi thật quyến rũ. Có lẽ Hàn tiểu thư say đắm lòng người, cũng không bằng nàng. 殿下， Thanh thiên bạch nhật, ngài nói gì vậy? 殿下， Ngài nên uống nó khi còn nóng, để nguội sẽ không còn ngon nữa. Thái tử phi, những ngày qua đã vất vả rồi. Nàng uống trước nhé. Sao thần thiếp dám? Đây là thần thiếp chuẩn bị cho điện hạ. Điện hạ đừng từ chối. Có vẻ như bát súp này có vấn đề. Vậy bổn cung phải uống rồi. Điện hạ, ngài có câu hỏi gì không? Triệu Duệ, nàng có muốn đầu độc ta không? Yêu nữ to gan, dám hạ độc thái tử, muốn chết sao? Đầu độc thái tử đó là tử tội rồi. Bây giờ muốn chém muốn giết tùy điện hạ. Vậy ta sẽ làm điều đó. Dừng lại, Triệu Duệ, ta biết nàng là nữ nhân. Sống ở thời điểm này thật không dễ. Sự việc hôm nay bổn cung coi như chưa có chuyện gì. Từ giờ trở đi nàng vẫn là thái tử phi, điện hạ. Nhưng hôm nay ta sẽ cho nàng xem Triệu đại nhân mà nàng sùng bái, hắn là kiểu người gì. 三宝在， Hãy đưa các nạn nhân chết đói trong thành vào. 抬起来。是。 Hiện nay thiên tai liên miên. Đây chỉ là đỉnh của tảng băng trôi. Bên ngoài không biết còn bao nhiêu linh hồn đã chết đói. Hóa ra là những người bên ngoài thật khó khăn. Vài ngày trước, vệ binh Ngọc Lâm cướp của triều đình 4 triệu lượng bạc. Nàng có biết họ cướp số tiền này để làm gì không? Là cướp về cho Triệu thừa tướng của nàng chỉ vì mục đích của ông ta. Dưới chân thiên tử còn bao nhiêu người phải chết nữa đây? Ta sai. Ta thực sự đã sai. Thái tử, có mật báo. Công chúa Cao Ly lại đến kinh thành. Dẫn đường. 是。 Ngươi nói xem, đây là bài thơ hay nhất thiên hạ. Chắc chắn là viết bởi con trai của thừa tướng Triệu công tử Triệu Thái Lai. Bài thơ quá hoàn hảo. Nói không sai, bài thơ miêu tả thật sinh động. Mỗi lời đều là đỉnh của chóp. Nhớ bóng mây hoa, nhớ bóng hồng. Không biết thiên hạ có bao nhiêu người ghen tị với bài thơ này. Ngươi dám đạo văn bài văn đạo văn của ta. Còn có thiên lý không? Đúng, đúng là thiên cổ tuyệt đối. 是啊。 Vị công tử này, theo như ta biết, bài thơ này không được viết bởi Triệu Thái Lai. Dựa trên kinh nghiệm nhiều năm săn gái, đây chắc chắn là nữ cải nam trang. Và cô ta còn là một mỹ nhân. Chắc chắn cô ấy phải là công chúa Cao Ly đến xin Tần quốc cứu trợ. Ngươi là ai? Ngươi biết gì? Đây là bài thơ thiên cổ tuyệt đối. Ngoại trừ Triệu công tử, ai có thể viết ra nó? Lẽ nào cứ bài thơ nào hay nhất là do Triệu Thái Lai viết sao? Có vẻ như học giả Đại Tần không có gì hơn, đều là kẻ su nịnh. Tiểu tử miệng lưới sắc như dao cạo. Ngươi nói cứ như thể ngươi biết ai viết bài thơ này vậy. Ai có thể viết bài thơ này ta không biết. Nhưng ta nghe nói bản gốc của bài thơ được giữ bởi con gái của Hàn tướng quân là Hàn Giang Nhạn. Và Triệu Thái Lai mà ngươi nói, từ ngày hôm đó hắn luôn ở trong nhà không ra ngoài. Hỗn xược, ngươi chẳng là gì cả. Ngươi dám nói xấu Triệu công tử. Ngươi nên biết vạ từ miệng mà ra. 小心！ Ngươi đã tự gây rắc rối cho mình. Gây rắc rối cái gì? Nói một lời thật lòng mà lại gây ra họa từ miệng sao? Ta thấy hai ngươi ăn mặc như học giả. Sao nào? Đó là những gì các ngươi được học sao? Hay là làm đầy tớ cho Triệu gia? Sao ngươi dám xúc phạm chúng ta? 三宝在。 Đưa hai người này ra khỏi đây. Kẻ đã ăn bợ đỡ của Triệu gia. Bố láo. Công tử trẻ mà ngầu quá. Sao lại giúp ta? Công chúa Cao Ly đến đây. Sao ta có thể để người khác bắt nạt?
Ngươi nhận ra ta? Nhật Bản xâm lược Cao Ly vài tháng trước, Kim công chúa đích thân đến kinh thành của ta, chỉ là muốn gặp yêu cầu bệ hạ gửi quân tiếp viện cho Cao Ly. Kim công chúa mong muốn điều gì? Bổn công tử có thể dẫn mỗi cho. Ngươi nói thật chứ? Ngươi có thể nói chi tiết chứ? Ở đây không phải là nơi tốt để nói chuyện. Hãy vào phòng riêng nói chuyện trực tiếp với ta. Giúp bổn công tử một phòng riêng. Ta đợi cô. Tình hình trong nước nguy cấp, không biết cầm cự được bao lâu. Tên này dường như biết mọi thứ về ta. Có khi hắn có cách. Công tử biết thân phận của ta, chắc biết rõ điều ta muốn. Công tử có sẵn lòng giúp ta không? Làm ăn không được lỗ. Đạo lý này Kim công chúa hẳn phải biết. Công tử muốn ta phải làm gì? Muốn gặp hoàng đế là không thể. Công tử thân phận quả nhiên không đơn giản. Bây giờ hoàng đế bệnh trọng, chỉ có thể đến gặp thái tử. Muốn gặp thái tử không phải là không thể. Chỉ là ngươi muốn bạc hay châu báu, ta có cả hai. Người này đôi mắt lấm lép như một con ma đói. Nếu để đạt được mục tiêu, hy sinh chút danh dự cũng không sao. Ý tưởng không tồi. Nhưng thứ tầm thường công tử chắc cũng chẳng thiếu gì, nên chắc sẽ không thích. Tiểu nữ bất tài. Thực sự ta cũng ngưỡng mộ một người chồng vĩ đại như công tử. Tuyệt vời. Công chúa chưa bao giờ thử, sao biết được ta là một người chồng tuyệt vời? Hay là thử luôn? Công tử thế này làm ta đau đó. Công tử đừng làm vậy. Vun đắp mối quan hệ từ từ không được sao? Vun đắp từ từ sao? Bổn công tử là gia đình gia giáo, bản tính nhút nhát, nhìn thấy phụ nữ là chân tay bủn rủn. Điều ta kém nhất là vun đắp tình cảm. Công tử xin tự trọng. Công chúa muốn gặp thái tử là muốn thái tử cân nhắc ưu nhược điểm. Xin thái tử phái quân đến giúp công chúa bình ổn quốc sự, và điều đó bổn công tử có thể giúp công chúa. Nhưng vì đây là một giao dịch, thế thì đôi bên cùng có lợi mới công bằng. Công chúa, có chuyện gì vậy? Nô tỳ vào được không? Không, đừng có vào. Công tử, bên ngoài có người. Không sợ bị nhìn thấy sao? Kim công chúa, nàng là công chúa Cao Ly, cành vàng lá ngọc, địa vị cao quý. Và mặc dù ta là một thanh niên đàng hoàng, nhưng khi mọi người nhìn thấy, nàng nói, trong hai chúng ta, ai sẽ mất mát lớn hơn? Ngươi định làm gì? Tất nhiên là ta lấy. Lợi ích nên thuộc về ta. Nếu ngươi còn tiến tới, ta sẽ liều mạng với ngươi. Kim công chúa, dù sao thì ta cũng chiếm được tiện nghi. Nếu bây giờ nàng bỏ cuộc, vậy chuyện vừa rồi chẳng phải là công cốc sao? Công chúa, người ổn chứ? Công tử, đừng quên chuyện đã hứa với ta. Nàng có thể yên tâm, bổn công tử luôn công bằng. Ta đã đạt được mục đích, chắc chắn sẽ giúp hết mình. Công chúa, người cho hắn lợi ích gì? Tên này thoạt nhìn là tên lừa đảo. Lợi ích là gì? Hỏi công chúa của cô. Công chúa, người này là ai? Tên là gì? Bỏ mẹ rồi em ơi. Ta còn không biết tên của hắn. À, không biết hắn là ai? Tên cẩu tạp chủ. Đừng để ta gặp lại ngươi, nếu không ta sẽ bom nhỏ ngươi ra. Điện hạ, Cửu hoàng tử cầu kiến. Kẻ hắn nhát này lại dám đến đây. Cho vào.宣九皇子觐见。Thần đệ tham kiến thái tử điện hạ. Cửu hoàng tử, ngươi luôn sợ nhất khi gặp ta. Hôm nay đến một mình không sợ sao? Mẫu hậu và thừa tướng yêu cầu thần đệ đi cứu trợ thiên tai. Thần đệ không dám lơ là, vì vậy có viết một kế hoạch cứu trợ thiên tai, xin thái tử điện hạ xem qua. Cửu hoàng tử ngoan ngoãn này, giờ lại hơi khác một chút.
Hình như lão già Triệu Huyền Cơ này đang lo lắng rồi. Ngươi tự mình nghĩ ra kế hoạch này. Cứu trợ thiên tai là một nhiệm vụ quan trọng, thần đệ không dám lơ là. Ở đây viết yêu cầu kinh phí 600.000 lượng bạc. Thực phẩm được chuyển từ nhiều nơi để dự trữ, cần phải có thái y chữa trị cho các nạn nhân, ngăn chặn bệnh dịch xuất hiện. Tuy nhiên, theo như ta biết, chỉ có một số ít nạn nhân. Sao ngươi cần 600.000 lượng? Đây là dự toán của thần đệ, con số tương đối bình thường. 600.000 lượng có phải là quá nhiều không? Bình thường. Ngươi có biết Đại Tần Quốc thu nhập bình quân đầu người hàng năm là bao nhiêu? Không biết sao? Vậy ta hỏi ngươi, một gia đình 5 người ở kinh thành này có thể kiếm bao nhiêu một năm? Kiếm được khoảng, ta đoán ít nhất khoảng 1.000 lượng. 1.000 lượng. Kinh thành là nơi giàu có nhất. Một gia đình 5 người, thu nhập bình quân chỉ có khoảng 40 đến 50 lượng bạc thôi. Ngoại trừ Giang Nam và Kinh thành, trung bình trên cả nước chỉ có 30 lạng bạc. Ngươi có biết 600.000 lượng đủ dùng cho 100.000 người, thực phẩm và quần áo của cả năm. Hiện nay, ngươi vẫn còn nghĩ là bình thường. Giá thực phẩm hiện đang tăng cao. Ngoài ra còn phải cắt phế cho bên A 30%, điều này không quá thái quá. Giá thực phẩm, ngươi không cập nhật tình hình sao? Sửa nhà, nạn nhân thảm họa cũng có thể tự mình đóng góp nếu không đủ. Còn có tù nhân trong đại lao, có thể làm rất nhiều cách để sử dụng. Bổn cung cho ngươi 100.000 lượng. Xin Thái tử điện hạ khai ân. 100.000 lượng chắc chắn là không đủ, ít nhất 300.000 lượng. Nếu không thần đệ quay lại không thể giải thích với mẫu hậu. Hoàng hậu có ý kiến, hãy bảo đến tìm ta. Lui xuống. Phải chăng Thái tử điện hạ không muốn thần đệ làm tốt công tác cứu trợ thiên tai, để mọi người thiên hạ nhớ đến công ơn của ta, vì thế cố tình làm mọi việc trở nên khó khăn? Nếu ta thực sự làm khó ngươi, sẽ không để Triệu Huyền Cơ cho ngươi đi cứu trợ thiên tai. Bổn cung muốn để ngươi đi, bởi vì nếu ta làm vậy, Triệu Huyền Cơ và các đại thần sẽ tích cực hợp tác. Ta có thể thỏa hiệp vì lợi ích của những nạn nhân đó, nhưng những thỏa hiệp này không liên quan gì đến ngươi. Có thuộc hạ lôi Cửu hoàng tử xuống, đánh 10 gậy để nó nhớ thật lâu. Điện hạ tha mạng, thần đệ biết sai rồi, hãy tha cho đệ. Thần đệ không dám nữa. Chờ đã, để xem ai dám. Đánh được bao nhiêu gậy rồi? Mới đánh được 7 gậy. Thế thì tiếp tục đánh. Trước khi xong, dù Thiên Vương lão tử có đến cũng không được dừng. Thái tử gần đây rất khí thế, thậm chí còn không coi trọng bổn cung. Hoàng hậu, sao lại nói vậy? Thấy bổn cung, ngươi không quỳ sao? Luật lệ Đại Tần nói rõ ràng, bổn cung được lệnh làm giám quốc, như phụ hoàng đích thân đến. Đối với hậu cung không cần quỳ lạy. Luật lệ Đại Tần là vậy. Nhưng dù ngươi là thái tử giám quốc, vẫn nên tôn trọng trưởng bối và giúp đỡ người trẻ. Ngươi thực sự xử trí đệ đệ của mình một cách tàn nhẫn như vậy sao? Kể từ khi lập quốc, Đại Tần luôn vinh danh lòng hiếu thảo. Với tư cách là thái tử, ngươi nên tôn trọng huynh đệ. Nhưng bây giờ, ngươi lại tàn nhẫn với huynh đệ mình. Mặc dù phụ hoàng ngươi bất tỉnh, nhưng vẫn còn có bổn cung. Sao có thể cho ngươi hành động như vậy? Nếu Đại Tần không vinh danh lòng hiếu thảo, nếu không nể tình huynh đệ, bổn cung đối với tên đệ đệ bất tài này chảm lâu rồi. Thái tử, ngươi vừa nói gì thế? Ngươi rốt cuộc muốn giết Cửu hoàng tử? Ngươi thật đại nghịch bất đạo. Ngươi không sợ mệnh lệnh của bổn cung sao? Đợi đến khi phụ hoàng ngươi tỉnh lại, bẩm báo lên, giành lại quyền giám quốc. Nếu mẫu hậu làm được thì đã làm từ lâu rồi. Cửu hoàng tử sống trong cung từ lâu, không biết nỗi khổ của người dân, cứu trợ thiên tai, lại lập dự toán lên 600.000 lượng bạc. Trong đó có bao nhiêu là các quan chức muốn tham nhũng, làm giả hoặc báo cáo không đúng sự thật. Nó còn dám lập dự toán chi cho bên A 30%. Giám bảo, có nô tài, đánh nốt 3 gậy còn lại, thi hành đi. Mẫu hậu, chờ đã, cứu con mới mẫu hậu. Thái tử, bổn cung quyết tâm đưa Cửu hoàng tử đi, được chứ? Có thể đi sau khi thi hành xong. Chuyện này không ai có thể dừng lại.回禀殿下。 10 gậy đã xong, không hơn không kém. Truyền thái y chuẩn bị chữa trị cho Cửu hoàng tử.
Đi thôi, mau đưa tên phế vật này hồi cung. Hoàng hậu, hãy ở lại. Thái tử điện hạ, ngươi còn có gì để nói? Lời chia tay vội vã ngày ấy, hoàng hậu có để lại một thứ cho ta, không muốn lấy lại sao? Thái tử điện hạ, hãy tự trọng, tự trọng. Cha cô hạ độc ta đã suýt chết. Sao lại dạy ta tự trọng? Ngươi đang nói nhảm, ta không nói nhảm. Ngươi có dám đối đầu với Triệu Duệ không? Chữa trị cho Cửu hoàng tử, bổn cung có chuyện cần bàn với hoàng hậu. 有要事要谈。 Người đã nhiều lần muốn hại ta nên trừng phạt thế nào đây? Thái tử, buông ra. Thái tử, xin tự trọng. Muốn nói gì, chúng ta từ từ nói, nhiều chuyện đã xảy ra. Còn gì phải nói không? Người nghĩ, nếu ta không nhìn vào tình hình chung, cha người có thể sống sót đến ngày nay sao? Thái tử, mọi thứ đều cần có bằng chứng. Cha ta luôn siêng năng trong công việc, chưa bao giờ làm điều gì quá đáng. Ông ta làm gì, ta không muốn tranh luận, nhưng hôm nay bổn cung phải làm điều đó. Thái tử, ngươi buông ra. Thái tử,太子殿下， ngươi muốn hành động đại nghịch bất đạo như vậy sao? Đại nghịch bất đạo? Vì hoàng hậu nói vậy, nếu ta không làm, chẳng phải là trái ý hoàng hậu sao? Lỗ Bịch, người đâu? Đến đây nhanh. Hoàng hậu, đừng quên, đây là phòng ngủ của bổn cung. Có gọi gãy cổ, cũng không ai dám vào. Đừng lo, ta sẽ rất nhẹ nhàng. Thái tử, có thông tin khẩn cấp cần báo cáo. Ngươi báo không đúng lúc gì cả. Thái tử điện hạ, ngươi có chuyện quan trọng, bổn cung về Phượng Hy cung trước. Thái tử điện hạ, nên đặt việc quốc gia lên hàng đầu. Ta bảo, chuyện gì mà ngươi lo lắng vậy? Triệu Thái Lai đã đến gặp công chúa Cao Ly, bây giờ đang gây rối trước đại sứ quán. Triệu Thái Lai này thật to gan, dám tòm tem phụ nữ của ta. Đi đến đó. 去酒楼。 Dừng bước. Hôm nay cậu chủ ta đã bao trọn chỗ này, thật to gan. Cậu chủ của ngươi là ai? Sao dám chặn đường? Cậu chủ ta đang xử lý công việc. Ta cần giải thích với ngươi sao? Mau ra khỏi đây. Con trai của Triệu Huyền Cơ, Triệu Thái Lai. Hấp dẫn đó. Ta đang muốn xử lý cha ngươi. Ngươi lại tự mình nạp mạng. Ngươi điếc à? Không nghe thấy ta nói sao? Không biết sống chết. Mau cút. Lại là ngươi. Hết lần này đến lần khác, ngươi hủy hoại việc tốt của ta. Ngươi muốn chết. Người đâu? Bắt hai tên này kéo ra, bẻ gãy chân chúng, ném ra ngoài. Thứ ngu ngốc. Lần trước ta không giết ngươi, ngươi nghĩ ta không dám sao? Ngươi dám đánh ta? Cẩu tạp chủng. Cha ta là thừa tướng. Có tin ta đích thân dẫn binh đến tiêu diệt tất cả các ngươi. Ta bảo giúp ta. Cha ngươi cũng không dám nói với ta như vậy. Ngươi nghĩ ngươi là ai? Phản rồi. Người đâu? Bắt hai tên này. Ta muốn đầu của chúng, ném cho chó. Ai dám? Biểu tượng lò xo. Ngươi đến từ Đông Xưởng. Triệu Thái Lai, hình như người hầu của ngươi còn có kiến thức hơn ngươi đó. Cái gì? Đông厂. Ngươi thật to gan. Ngươi dám động vào nữ nhân của ta. Tam bảo, kéo hắn ra ngoài, đưa đến Đông Xưởng. Ta muốn phần đời còn lại của hắn không thể động vào phụ nữ. Ngươi dám? Ta là con trai của thừa tướng. Ngươi dám chạm vào ta, không sợ mất đầu à? Câm miệng. Lệnh của công tử, ngươi dám không vâng lời, đem đi. Sao nào? Giữa ban ngày, ngươi dám sao? Đúng là vô pháp. Này, các ngươi,
nói với Triệu Huyền Cơ, muốn cứu con trai mình, hãy đến Đông Xưởng tìm ta. Nếu không, ta sẽ khiến Triệu gia đoạt tử tuyệt tôn. Công chúa, đừng đi lại nữa được không? Chóng mặt lắm. Tình hình chiến tranh rất cấp bách. Bây giờ chúng ta lại mắc kẹt ở đây. Thế nào Cao Ly sẽ phải hủy diệt sao? Sao lại là ngươi? Ngươi đúng là tên vô lại. Kim công chúa, vài ngày không gặp. Có nhớ ta không? Không biết xấu hổ. Ngươi đã nói dẫn ta đi gặp thái tử. Thái tử ở đâu? Muốn gặp thái tử. Nói dễ thì dễ, nói khó cũng khó. Tên bỉ ổi, ngươi lại muốn nữa sao? Cô muốn nghe ta nói không? Nói gì? Cho ta ăn, ta sẽ nói với nàng. Đừng mơ. Sao công chúa có thể phục vụ tên bỉ ổi như ngươi? Vậy sao? Vậy nếu nàng muốn gặp thái tử, sẽ khó khăn đó. Giờ ngươi nói được chưa? 3 ngày sau, thái tử tổ chức tiệc ở Đông Cung. Đặc biệt mời công chúa đến dùng bữa. Ngươi nói thật chứ? Là thật này, công chúa, hắn thực sự đã làm được. Hôn ta, ta sẽ đưa cho. Tên đáng chết, ngươi còn muốn làm gì với ta nữa? Công chúa, người. Cái đó, ta trở về, ta còn việc khác phải làm, ta sẽ rời đi trước. Cuối cùng cũng được gặp thái tử.殿下， Triệu Huyền Cơ ở ngoài cung gây chuyện, hắn còn dọa giết nô tài. Đối phó thế nào đây? Lão già này, đối với hạt giống của Triệu gia, nỗ lực tuyệt vọng vượt rào. Rất tốt, Chó Thiến, đừng nghĩ ngươi trốn ở đây, ta không dám vào. Dù thế nào, ta cũng sẽ giết ngươi. Triệu đại nhân, ngươi to gan lắm, dám cầm kiếm xông vào Đông Cung. Ngươi định tạo phản à? Thần không dám. Chó Thiến này, muốn thiến con trai ta đang vội. Xin điện hạ tha thứ. Chỉ là Chó Thiến dám bắt giữ con trai ta, đúng là vô pháp vô thiên. Ta muốn xử tử hắn, thái tử không ngăn cản chứ? Con trai ngươi nói sàng bậy, nhiều lần quấy rối phụ nữ. Ta đây là yêu cầu Tam Bảo bắt hắn. Sao nào? Triệu đại nhân cũng muốn cắt đầu ta sao? Thần không dám. Thần chỉ mong thái tử tha cho con ta một con đường sống. Muốn ta tha, không phải là không thể, nhưng ta muốn trao đổi một cái gì đó với ngươi. Là cái gì? Bằng chứng về vụ thảm sát Yên Môn Quan. Những ngày gần đây, bổn cung muốn điều tra lại vụ thảm sát ở Yên Môn Quan. Triệu đại nhân, ngươi biết gì đó phải không? 当年惨案， Đã hơn 10 năm trôi qua, hàng loạt người tham gia. Tất cả những kẻ đáng giết đều đã bị giết, người phạm tội đều đã bị xử theo pháp luật. Sao điện hạ lại đột nhiên nhắc lại chuyện này? Lúc đó dưới cơn thịnh nộ của phụ hoàng, quả thực có rất nhiều người đã bị giết. Nhưng những người này hầu hết đều là vật tế thần. Bất cứ ai có con mắt tinh tường đều có thể nhận ra thủ phạm thực sự vẫn trốn ở triều đình. Tiếng than khóc của hàng vạn quân biên phòng, của hàng chục ngàn người, ám ảnh đế quốc ngày đêm. Vụ việc vẫn chưa được giải quyết. Thật khó để an ủi những linh hồn đã chết trên trời. Điện hạ, lão thần biết rất ít về vụ này, sợ là không giúp được thái tử. Triệu đại nhân, nếu ngươi không biết điều này, vậy còn ai rõ hơn ngươi đây? Thái tử nói vậy là sao? Triệu Huyền Cơ, ngươi thật to gan. Bi kịch năm ấy, ngươi thông đồng với ngoại bang, kết quả là đội quân Tần Quốc bị phục kích, và ngươi thành công tiến về phía trước, tìm mọi cách để lên làm thừa tướng. Ngươi đền đáp cho những linh hồn đã ra đi như thế nào đây? Thái tử hãy cẩn thận, đây là tội ác chu vi cửu tộc. Đừng có ngậm máu phun người kết án ta.
Bổn cung chỉ không có bằng chứng. Vậy nên lấy con trai ngươi trao đổi với ngươi. Ngươi. Thật vô lý. Nực cười. Triệu đại nhân, vì ngươi không muốn đưa ra bằng chứng, vậy thì Triệu công tử tốt hơn là nên ở lại Đông Xưởng. Điện hạ, sao lại hỏi hắn bằng chứng? Chả khác gì cảnh báo cho hắn. Điều ta muốn là cảnh báo kẻ thù. Bằng cách này hắn có thể gặp rắc rối, bộc lộ khuyết điểm. Nhìn phản ứng đi. Hắn bỏ chạy mà không màng đến con mình. Có thể thấy dùng cách này có ích. Điện hạ anh minh. Tam bảo cử người theo dõi sát thừa tướng. Bổn cung phải làm cho hắn ăn không ngon, ngủ không yên. Không biết thái tử hôm nay gọi ta ra ngoài có chuyện gì? Cửu hoàng tử đã đi cứu trợ thiên tai. Hôm nay ta muốn đưa cô đi xem họ dùng bao nhiêu tâm trí vào việc này. Đơn hàng khá ổn, dường như họ cũng chú tâm đó. Hy vọng họ có chút lương tâm. Đại nhân, cho ta thêm chút nữa, con dâu ta ốm quá không dậy nổi. Cô ấy bây giờ đang mang thai hài tử. Nhà chúng ta chỉ còn mình nó. Đại nhân, làm ơn cho ta thêm nửa thìa nữa thôi, bà già ngu ngốc. Cửu hoàng tử điện hạ sẵn lòng bố thí, đó là ân huệ lớn rồi. Bà còn muốn nhiều hơn. Nếu ai cũng muốn thêm thì ta lấy đâu ra? Cầm lấy và cút. Đại nhân, cho ta thêm đi. Con mợ nó, không biết phận. Người kế tiếp, tên đáng chết. Đây là cách người cứu trợ thiên tai sao? Cẩu quan này. Thứ này cho người ăn sao? Đây chính là điều mà cửu hoàng tử gọi là nhân nghĩa. Luật pháp Đại Tần. Ai mở kho hàng cứu trợ thiên tai, nếu ngươi giữ lại một thìa cho riêng mình, hạt gạo ít hơn 1/5. Bất kể quan chức gì, từ trên đến dưới, ai cũng bòn rút. Ngươi là tên nào? Dám can thiệp vào chuyện của ông? Đây là món quà của cửu hoàng tử. Cho ngươi ăn là tốt lắm rồi, còn bày đặt này nọ. Muốn gây rối sao? Xem đao trong tay ta có cho phép không? Thứ như vậy không bằng thức ăn cho lợn. Đây gọi là cứu trợ thiên tai sao? Gọi quan chức phụ trách đến đây cho ta. Rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt. Tiểu tử ngươi dám hét lên ở đây, đúng là muốn chết. Giết tên này cho ta. Bỏ mẹ, quên mất. Hôm nay ta không mang Tam Bảo ra ngoài, cũng có kỹ năng đấy nhỉ? Còn dám gọi người à? Không biết mình là ai. Thiên vương lão tử có đến. Ta cũng phải để máu ngươi nhuộm đỏ nơi này. Ta đâu phải là cún con dẫn đường. Nếu ta không đánh chết ngươi. Lệnh bài phủ tướng quân. Không nghe lời, chảm. Tiểu nhân sẽ gọi ngài là đại nhân. 100.000 lạng bạc. Thứ ta thấy là món cháo đầy cát này. Nếu hôm nay ta không giết ngươi, lòng người khó hết giận. Bọn cẩu quan đó sẽ không biết sợ chết là gì. Điện hạ, không thể được. Hiện giờ tình hình đang căng thẳng, nhiều chuyện đang xen, ảnh hưởng đến Giang Sơn. Nếu mà điện hạ bốc đồng sẽ gây bất lợi cho tình hình chung. Xin điện hạ hãy nghĩ kỹ. Nghĩ kỹ. Thấy như vậy còn phải nghĩ kỹ sao? 300 năm trước, Lý Tài Tổ khai quốc đã nói rằng nếu ta là hậu duệ họ Lý, lo trước cái lo của thiên hạ, vui sau cái vui của thiên hạ. Đó là Giang Sơn Đại Tần. Khi số mệnh gần kề, tài năng văn võ của ta mặc dù không bằng một phần nhỏ của Tài Tổ, nhưng ta cũng biết nền tảng của Giang Sơn là mọi người, là tất cả dân chúng bách tính. Nhặt gạo mốc, ăn gạo có sâu vào cát, giống như ăn thịt say, đúng là tội ác. Đó là lỗi của ta, là lỗi của Hàng gia. Đây có thực sự là thái tử? Một thái tử luôn quan tâm đến phúc lợi của mọi người. Chàng thái tử trong lòng ta. Thái tử điện hạ. Đội vệ binh có mặt.
dẫn quân bao vây nơi này. 是。 Trời cao có mắt, xin quan lão thương xót. Mau đứng lên. Bổn cung nhất định sẽ đòi lại công lý cho mọi người. Hắn có vẻ là một người thực sự anh minh. Điện hạ. 臣弟， Thần đệ tham kiến điện hạ. Thần tham kiến thái tử điện hạ. 太子殿下，千岁千岁千千岁！ Nhiều người đã bỏ ra công sức trí tuệ cho ngươi cơ hội. Ngươi làm việc cứu trợ thiên tai như vậy à? Đây là cách ngươi cứu trợ người dân sao? Điện hạ, người nói, thần đệ không hiểu, ngươi không hiểu. Vậy bổn cung cho ngươi hiểu rõ ràng. Đây là thứ cho đại nhân ăn sao? Cháo này, cát nhiều hơn gạo. 来， Ta lấy một ít cho ngươi. Ăn. Điện hạ, không thể trách ta được. Những thứ này đều là Vương Đằng Huân và những người khác. Ta chỉ cần chịu trách nhiệm phối hợp với họ và nhận lòng biết ơn của dân chúng. Thứ khác ta thực sự không biết. Ngu xuẩn. Hiểu lầm. Điện hạ, đây thực sự là hiểu lầm. Điện hạ, các thủ tục đấu thầu mua sắm đều tuân thủ, chỉ là tạm thời. Đồ ăn ngon khó mua. Việc này vi thần cũng bất lực. Hơn thế nữa, có cái để ăn lúc này còn tốt hơn là chết đói. Có nó vẫn còn tốt hơn là ăn vỏ cây rễ cỏ, phải không? Giỏi cho lời bào chữa của ngươi cũng ngon hơn vỏ cây rễ cỏ. Kỳ lạ, có tiền lại không mua được gạo. Vương Đằng Hoan, ngay cả việc ngươi nói ra cũng không phải là lời giải thích, còn không đáng coi là né tránh. Trong kho bộ có hơn 600.000 đơn vị ngũ cốc. Ngươi nghĩ bổn cung bị mù sao? Thái tử bình tĩnh. Việc cứu trợ thiên tai này không chỉ là việc về thực phẩm, còn nhiều vấn đề khác. Nào là hoa hồng 30%, nào là lo lót các kiểu. Giữa lịch trình bận rộn, việc phạm sai lầm là điều dễ hiểu. Con người đâu phải là thánh. Đủ má, mày còn dám ngụy biện nữa. Điện hạ, sao dám xúc phạm lão thần? 侮辱！ Hôm nay, cái đầu chó của ngươi, bổn cung phải cắt nó. Ai cầu xin cũng vô ích. Vương Đằng Hoan, nhưng ngươi vẫn có lựa chọn, có thể chết đẹp. Nói cho bổn cung, tham gia tham nhũng toàn bộ có những ai? Nếu ngươi nói sự thật, ta sẽ cho ngươi chết thống khoái. Điện hạ, ta không nói phải không? Vậy bổn cung đưa ngươi đi ngắm gà hỏa thân, bắt cả nhà để bọn chúng chết trước mặt ngươi, từng người một. Không phải điện hạ. Gia đình vi thần vô tội. Có vô tội hay không là do bổn cung quyết định. Nếu ngươi không nói sự thật, vậy thì đừng trách ta tàn nhẫn. Điện hạ, vấn đề này có tầm quan trọng lớn. Ở đây không phải là nơi phán xét. Ngươi đang dạy bổn cung làm việc sao? Thái tử, ngươi đang cố gắng thách thức toàn bộ triều đình. Ngươi đang thách thức pháp luật và quy định của triều đình. Thứ ngu ngốc, thiên hạ này là của Lý gia. Sao vậy? Việc bổn cung muốn cải tổ các quan viên triều đình phải bàn với họ sao? Tam cương ngũ, vua là trọng tâm. Ngươi chưa đọc Minh Tử à? Thái tử, ngươi bắt nạt lão thần. Lão thần thề sẽ không bỏ cuộc. Giỏi cho lời thề không bỏ cuộc. Có vẻ như bổn cung đã xúc phạm ngươi. Ngươi sau này chắc chắn sẽ tìm ta báo thù. Vậy không thể giữ ngươi lại. Người đâu? Vương Đằng Hoan, ngươi định tạo phản à? Lão thần trung thành với hoàng thượng, và bây giờ là thái tử. Người mới chỉ là thái tử thôi, mà hống hách và tàn nhẫn quá. Lão thần và những người trung thành này không chịu được sự vô đạo của thái tử. Ngươi nói bổn cung hống hách và tàn nhẫn. Vậy hôm nay bổn cung cho ngươi thấy hống hách và tàn nhẫn là thế nào. Tham kiến thái tử điện hạ. Hai người này đang cố gắng âm mưu tạo phản. Bắt lấy hắn cho ta. Vương Đằng Hoan, giết hắn. Đợi đã. Thái tử, người chịu trách nhiệm giám quốc, nhưng đối với trọng thần tự ý sử dụng binh khí, ngươi không sợ
Lạnh lòng các tài tử khắp thiên hạ sao? Tài tử thiên hạ. Thiên hạ đang đói khát. Có phải là những kẻ sau lưng lấp đầy túi liêng, không thể gánh vác, không thể giúp đỡ, chỉ biết nói những lời trống rỗng không? Thiên hạ đang đói khổ. Những người mà các ngươi coi thường, một năm làm việc chăm chỉ, cắm mặt xuống đất, bán lưng cho trời. Nhìn họ xem. Ngươi không nghe thấy tiếng khóc của họ cả ngày lẫn đêm sao? Bổn cung sống trong khu phức hợp có tường cao, còn nghe thấy tất cả. Ban đêm cũng không ngủ được. Hôm nay ta sẽ không giết ngươi. Nếu ta không giết ngươi, sẽ không đủ để ổn định triều đình. Không giết ngươi thì công lý thiên hạ còn đâu. Hôm nay ta sẽ lấy đầu chó của ngươi để an ủi những người đó, những linh hồn đã chết oan uổng. Điện hạ, đợi đã. Hàn tiểu thư, cô cũng muốn ngăn cản ta. Hàn tiểu thư, cô cũng muốn ngăn cản ta. Điện hạ, Giang Nhạn có một câu hỏi. Nếu điện hạ nghe xong vẫn muốn hành động, vậy thì ta sẽ không ngăn cản ngài nữa. Chẳng. Điện hạ, nếu hôm nay giết Vương Đằng Hoan, tất nhiên là thống khoái. Nhưng nếu Triệu Huyền Cơ biết, hắn sẽ nghĩ gì? Thỏ chết, cáo sẽ buồn. Hắn chắc chắn sẽ manh động. Điện hạ giờ vẫn còn non và xanh, xung đột xảy ra sẽ là điều không tốt. Vì vậy Vương Đằng Hoan có thể bị trừng phạt, không được giết. Sao cô biết? Triệu Huyền Cơ nhất định sẽ manh động. Vương Đằng Hoan hôm nay chết, vậy phe cánh của Triệu Huyền Cơ xem như số phận của mình. Họ sẽ cố gắng hết sức bằng mọi cách cưỡng chế Triệu Huyền Cơ đưa ra quyết định đó. Có vẻ như phụ hoàng không chỉ trao cho ta sức mạnh quân đội, mà còn cho ta một thái tử phi suy nghĩ chu toàn. Vương Đằng Hoan vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, gây xấu dư luận, làm ảnh hưởng đến uy tín của đảng và nhà nước. Căn cứ quy định và xem xét nguyện vọng, đồng ý cho Vương Đằng Hoan về vườn. Điện hạ, ngươi, Vương Đằng Hoan, còn muốn nói gì không? Nói cho bổn cung, ai là người xúi giục ngươi chuyện này? Lão thần, không có gì để nói. Vương Đằng Hoan, đừng nghĩ về vườn là xong. Tội chết có thể tha, tội sống khó thoát. Ta bảo, bắt giữ hắn lại, đánh mạnh vào, đánh cho đến khi hắn mở miệng. Điện hạ, ta sẽ nói hết. Ta và hai người khác từ bộ hội chịu trách nhiệm kiểm kê và xác minh việc xuất kho. Chúng ta sử dụng cát và gạo mốc để thay thế. Tiền lợi thu được chia đều cho các đồng nghiệp trong nha môn. Xin điện hạ khai ân vì sự thành tâm này. Ta sẵn sàng cho đi tất cả của cải của mình. Chỉ xin điện hạ cho ta về vườn thành công. Muốn về vườn, bổn cung sẽ tha cho ngươi. Hàng vạn người dân bách tính, họ có thể tha cho ngươi không? Có vẻ như ta không thể giữ ngươi lại. Tam bảo, trồng một cái cột rồi treo hắn lên, để người dân thảm họa ném đá vào hắn. Xương chưa gãy, chưa được thả. Còn nữa, Vương Đằng Hoan làm diệt cả gia đình 3 thế hệ. Hôm nay bổn cung sẽ dùng máu nhà họ Vương làm sạch bụi bẩn môi trường, để cho những quan tham chưa bị nhóm lò, cho họ biết thiên thượng chiếu đến là như thế nào, nghiệp chướng là gì. Tạ ơn thái tử điện hạ. Mẹ, con đã vượt qua kỳ thi hoàng gia. Cha, tại sao người không cười? Tại sao người không vui? Người không mừng cho con trai mình sao? Cha ta hôn ta, cha ta đánh ta. Thái tử điện hạ, có vẻ như hắn đã phát điên. Hắn điên thì sao? Tiêu diệt kẻ phản loạn cần phải giải quyết triệt để. Tất cả là do ngươi, tất cả vì ngươi. Đừng đến đây. Tất cả là do ngươi. Tam bảo, ta sẽ để phần còn lại cho ngươi. Giang Nhạn, cùng ta đi dạo trong thành.
Điện hạ, thần thiếp đến nhà rồi. Hôm nay ta đã có rất nhiều trải nghiệm khi đi cùng Thái tử Phi. Điện hạ quá khiêm tốn. Lúc đầu, thần thiếp đã hiểu lầm điện hạ. Từ giờ trở đi, thần thiếp sẽ cố gắng hết sức để hỗ trợ điện hạ. 好， 太子殿下， Cửu hoàng tử đã chết. Điện hạ, vấn đề này đã lan rộng. Mọi người đều nói. Ta nói gì? Nói bổn cung hại chết Cửu hoàng tử. Nước đi của Triệu Huyền Cơ thật là thú vị. 那 Chúng ta nên làm gì? Hồi cung đã. Truyền lệnh, đợi bổn cung về, không ai được phép tiến cung. Nô tài sẽ gửi bồ câu ngay, huy động tất cả vệ binh trở về cung. Còn nữa, thông báo cho Hàn tướng quân, nếu kinh thành có biến, huy động quân tiến vào ngay. Thuộc hạ tuân lệnh. Hiện long thể hoàng tượng không tốt, vẫn bất tỉnh. Cửu hoàng tử đột ngột qua đời. Ngươi dám ngăn cản không cho lão phu vào là có ý gì? Hy vọng đại nhân hiểu cho, tiểu nhân chỉ là chân đóm điếu. Thái tử có khẩu lệnh không cho ai tiến cung. Thứ ngu ngốc, tránh ra, lão phu muốn xem hôm nay ai dám ngăn cản lão phu gặp hoàng thượng. Đại nhân, hôm nay tiểu nhân có chết. Thái tử có lệnh, tiểu nhân tuyệt đối không cho bất cứ ai vào Càn Thanh cung. Cẩu nô tài, ngươi đúng là muốn chết. Thái tử điện hạ ra đáo. 臣参见太子殿下。 Triệu Huyền Cơ, bên ngoài Càn Thanh cung gây ồn ào. Ngươi thật to gan. Bẩm Thái tử điện hạ, lão thần nghe nói Cửu hoàng tử qua đời, muốn đến gặp thánh thượng. Nhưng tên nô tài này không rõ ý định gì, dám chặn ta lại. Xin điện hạ trừng phạt. Chính ngươi đã chặn Triệu đại nhân bên ngoài Càn Thanh cung. Điện hạ là nô tài. Chắc tiêu rồi. Điện hạ sẽ không làm gì ta chứ? Ta còn xúc phạm Triệu đại nhân nữa. Từ giờ trở đi, ngươi là đội trưởng bảo vệ, chức quan cửu phẩm, sự an toàn trong Càn Thanh cung, ta sẽ để ngươi phụ trách. Tạ điện hạ, bình thân. Thái tử quá thờ ơ với trắng đen. Chẳng lẽ Cửu hoàng tử qua đời có liên quan đến điện hạ Triệu Huyền Cơ? Đừng vội tạt nước bẩn vào bổn cung. Chúng ta nên vào trong xem xác của hắn rồi nói. Nhi thần tham kiến mẫu hậu. Thái tử, cuối cùng ngươi cũng về. Cửu hoàng tử đột ngột qua đời, đây là việc trọng đại. Nhi thần tất nhiên phải đến. Nhưng Cửu hoàng tử sao lại xuất hiện trong cung điện của người? Trở về cung hôm nay, bổn cung triệu hắn qua, hỏi về tình hình cứu trợ thiên tai. Không ngờ hắn bệnh nặng, bổn cung giữ lại để điều trị. Không được sao? Hoàng hậu nương nương, người phải đòi lại công lý cho Cửu hoàng tử. Cửu hoàng tử tội nghiệp quá, trong thời gian cứu trợ bị bệnh do sợ hãi và khó khăn trong việc tìm thuốc. Chết thật là khốn khổ. Hoàng hậu nương nương, xin hãy vì Cửu hoàng tử chủ trì công đạo. Đây là đâu mà ngươi dám dùng nước bẩn ném vào bổn cung? 我想本宫 Nô tỳ nào dám nói điêu. Nô tỳ luôn bên cạnh ngài ấy. Cửu hoàng tử sốt suốt đêm, đã kiệt sức rồi, cả đêm cứ nói: cầu xin hoàng huynh đừng giết ta. Cửu hoàng tử bị bệnh trong Phương Hy cung, chỉ một đêm đột ngột qua đời. Ngay lúc này ngươi một mực khăng khăng ta hại chết Cửu hoàng tử. Ý của ngươi là gì? Thái tử điện hạ, ngươi định giết nô tỳ của ta trước mặt ta sao? Đúng là vô pháp. Trong mắt ngươi, ta là gì chứ? Ngươi đặt ta ở đâu? 皇后， Vừa rồi nô tỳ này có nói, người cũng nghe thấy. Cô ta cứ nói mãi là ta giết Cửu hoàng tử. Nếu ta cứ thờ ơ, khác nào ta nhận mình đã sát hại đệ đệ mình. Làm như vậy chẳng phải là che đậy càng rõ ràng hơn sao? Triệu đại nhân, ngươi tận mắt thấy ta đã giết Cửu hoàng tử à? Hôm nay trong thành, thái tử giết người vô tội một cách bừa bãi, khiến Vương Đằng Hoang phát điên. Cửu hoàng tử sợ đến mức ngã bệnh. Cửu hoàng tử đột ngột qua đời, đó không phải là lỗi của thái tử sao? Nước đi tốt của thừa tướng chỉ dựa trên trí tưởng tượng. 妙！ Cửu hoàng tử đột ngột qua đời, vấn đề này bổn cung chắc chắn sẽ điều tra đến cùng. Cho dù là ai, bổn cung cũng sẽ trừng phạt theo pháp luật.
Những gì ngươi biết, nói chi tiết. 还有， Vị thái y đã chăm sóc cho cửu hoàng tử và thái giám gọi tất cả đến. Thái y, ngươi có tìm ra nguyên nhân cửu hoàng tử đột tử, thần vô năng, không thể biết được. Xin điện hạ trị tội, ngươi đã lơ là bổn phận chữa trị cho cửu hoàng tử. Cửu hoàng tử đột ngột qua đời, đó không phải là lỗi của ngươi. Nhưng nếu ngươi có thể luôn ở bên cạnh cửu hoàng tử, có thể đã tránh được. Vâng. Lôi ra ngoài trảm. Thái tử đợi chút. 丞相， Ngươi có ý tưởng gì sao? Sự việc này vẫn chưa được làm rõ. Thái tử ngẫu nhiên giết người, sợ sẽ bỏ lỡ một số manh mối quan trọng. Tìm ra sát nhân thực sự. Triệu Huyền Cơ, ngươi đang nghi ngờ ta đã giết cửu hoàng tử à? Lão thần không dám. Lão thần cũng chỉ vì lợi ích của hoàng gia mà thôi. Trung thành với triều đình, trung thành với bệ hạ. Chuyện xảy ra hôm nay, tất nhiên lão thần phải xử lý một cách khách quan. Điện hạ không được phép hành động liều lĩnh. Ta hành động liều lĩnh sao? Cửu hoàng tử vừa đột ngột qua đời, tại sao tin tức lan truyền khắp kinh thành? Ai đã làm điều này? Và Triệu đại nhân, cửu hoàng tử vừa mới chết, đến vội vàng vậy. Có vẻ như sự hỗ trợ từ phía Triệu đại nhân đã thất bại. Điện hạ đừng ngậm máu phun người. Thiên hạ không có bức tường kín gió. Lời của thái tử thực sự là lấp liếm, không có lý lẽ. Vu khống một đại thần trong triều, lẽ nào đây là cách điện hạ xây dựng một quốc gia hùng mạnh? Thái tử, ngươi hành xử thật bừa bãi. Có lẽ đây là cách ngươi trốn tránh trách nhiệm. Hấp dẫn. 你们二人一唱一和。 Quả nhiên là hai cha con. 来人， Kéo cung nữ này xuống. Tra tấn hỏi cung. Cô ta là người cuối cùng nhìn thấy cửu hoàng tử trước khi qua đời, phải đào sâu cô ta để khai hết mọi chuyện. Thái tử điện hạ, ngài muốn gì? Muốn ép cung ta sao? Thái tử, đợi một chút. Lão phu không thể để ngươi vô lại mãi được. Vô lại, hôm nay bổn cung sẽ làm vậy. Ngươi có thể làm gì? Nếu hôm nay ngươi dám can thiệp vào việc bắt người của Cẩm Y vệ, thì bổn cung sẽ phạt ngươi với tội tra giấu tội phạm. Triệu đại nhân, ngươi có gánh nổi không? Thái tử, 你 太子， ngươi thật vô đạo. Chờ hoàng thượng tỉnh lại, ta phải tâu bệ hạ, phế bỏ chức vị thái tử của ngươi, giành lại quyền giám quốc. Vậy thì chúng ta sẽ đợi cho đến khi bệ hạ tỉnh lại, kéo ra ngoài. Triệu đại nhân, hoàng hậu, cứu nô tỳ. Bổn cung không có thời gian với các ngươi. Ngày mai bổn cung còn bận tiếp đón công chúa Cao Ly. Tạm biệt. Đất nước nhỏ bé này vào được đây, không biết tại sao. Sao điện hạ vẫn chưa tới? Thái tử điện hạ ra đáo. 参见太子殿下，千岁千岁千千岁。 Công chúa Cao Ly Kim Sunia. Tham kiến thái tử điện hạ. Thái tử đẹp trai, đẹp trai, đẹp trai. Các vị miễn lễ. Tạ điện hạ. Giọng nói này, sao giống tên bỉ ổi đó? Chính hắn. Ngươi gây ồn ào cái gì? Sao lại là hắn? Phải chăng hắn là thái tử? Sao có thể? Có thể là anh em song sinh với hắn. Nhưng quá giống. Kim công chúa, cô đã gặp ta rồi sao? Sao lại ngạc nhiên như vậy? Thái tử điện hạ tài năng anh dũng, đẹp trai lạ thường. Kim Sunia nhất thời lỡ nhịp. Thái tử điện hạ đẹp trai khoai to. Công chúa Kim Sunia yêu từ cái nhìn đầu tiên cũng là hợp lý. Được rồi, mọi người ngồi đi. Tạ điện hạ. 谢殿下。 Kim công chúa, ta nghe nói cô có sự hợp tác muốn nói chuyện với ta. Hợp tác thế nào? Công chúa Kim Sonia của Cao Ly đến kinh thành lần này có 3 món bảo vật dâng lên tần quốc để thể hiện thiện chí. Đây là tấm lòng của hoàng gia Cao Ly. Mong điện hạ chấp nhận. 准。 Đây là món quà đầu tiên. Nấm linh chi này được một lão nông tìm thấy sâu trong núi, nhưng nó phát hiện ở độ cao rất cao. Trải qua nửa tháng, đã có hơn 10 người thiệt mạng và bị thương mới thu hoạch được nó. Trình lên điện hạ. Mong đại tần sẽ thịnh vượng mãi mãi. 有甚？ Rất tốt. Bây giờ hoàng thượng long thể không tốt. Nấm linh chi này có thể sử dụng để chữa trị cho hoàng thượng. Kim công chúa rất biết quan tâm. Tạ điện hạ. Đây là món quà thứ hai. Hảo kiếm. Hàn tướng quân thực sự là một người hiểu biết. Thanh kiếm này được gọi là Đại Lương Long kiếm.
Cái gì? 此乃 Thanh kiếm của đại tổ đại thần. Thanh kiếm này vô tình Cao Ly có được, không dám giữ làm của riêng, dâng lên điện hạ, cũng coi như là trả về chủ cũ. Hơn nữa, kiếm trao anh hùng. Thiên hạ này chỉ có Hoàng thượng Đại Tần cùng với Thái tử điện hạ mới xứng đáng sở hữu thanh kiếm này. Mang lên đây. 300 năm trước, đại tổ cầm thanh kiếm này bảo vệ thiên hạ, đã trải qua trăm trận chiến, tranh đấu giành chiến thắng, giết hàng trăm ngàn quân địch. Thanh kiếm vẫn còn đậm mùi máu. Chính là thanh kiếm này. Chúc mừng điện hạ. Đại tổ là một vĩ nhân 300 năm trước. Giờ kiếm của đại tổ lại tái xuất, trở về tay thái tử. Điều này cho thấy bằng cách nào đó, tình cảm bao bọc của đại tổ đối với thái tử rõ ràng như ban ngày. Tượng trưng cho đại thần ta sẽ tạo ra vinh quang lớn hơn. Đây là món quà thứ 3. Công chúa, món quà thứ 3. Chẳng lẽ chính là công chúa sao? Đây là món quà thứ 3. Đây là con dấu hoàng gia. Đây thực sự là con dấu hoàng gia. Đây là thứ thất lạc từ lâu, ngọc ấn khai quốc, mất tích do chiến tranh. Sau này vô tình được nước ta mua lại, không dám lấy làm của riêng, xin dâng lên điện hạ. Theo tin đồn, ngọc ấn của đất nước biến mất hàng trăm năm, sao cô lại có? Thái tử điện hạ được ban phước lành lớn lao, ngọc ấn lại xuất hiện. Đúng là phước lành của đại tần. Công chúa, 3 món quà này thực sự chiếm được trái tim ta. Cô muốn gì? Nói ta xin nghe. Tháng trước, cướp biển Nhật Bản điều hàng trăm tàu chiến với khoảng 8 vạn người, bất ngờ cập bến cảng Cao Ly, 攻击我国朝鲜领土。 nơi chúng đi qua, xác chất thành núi, máu chảy thành sông, cảnh tượng bi thảm, đủ làm người và trời nổi giận. Bây giờ Cao Ly đang phải chịu đựng cuộc chiến này. Tình hình ở tiền tuyến ngày càng trở nên tồi tệ, tình hình cấp bách, không thể trì hoãn thêm. Hôm nay công chúa Cao Ly đến đây cầu xin đại tần gửi quân trợ giúp Cao Ly. Hạ tướng quân, ngươi nghĩ gì về vấn đề này? Thần chỉ nghĩ yêu cầu của Cao Ly hợp lý. Chuyến đi này sẽ chứng tỏ sức mạnh của đại tần. Tạ Hàn tướng quân. Chờ đã, đây là chuyện lớn. Thái tử xem là trò trẻ con sao? Thừa tướng, có vẻ như ta chưa mời ngươi đến, sao lại đến đây? Nếu ta không đến, điện hạ đã bán đại tần rồi, mà chúng ta không ai biết gì. Triệu Huyền Cơ, ngươi thật to gan. Chuyện gửi quân, Triệu Huyền Cơ ta không đồng ý. Sao Triệu đại nhân lại nói điều này? Phải chăng ông trời muốn Cao Ly diệt vong? Hiện tại, tình hình trong nước cũng không lạc quan. Thiên tai vừa mới xảy ra, hung nô lúc nào cũng nhăm nha biên giới. Chưa kể, ngân khố trống rỗng. Xét mọi điều kiện, không đủ để hỗ trợ cho chiến đấu đường dài. Vì thế, trận chiến này không thể diễn ra. Chỉ cần đại tần sẵn sàng đến giải cứu, chi phí quân sự là trách nhiệm của chúng ta. Trường hợp có thương vong sẽ tăng gấp đôi phụ cấp. Và kho báu của đại tổ đã có vài manh mối rồi. Thanh kiếm của đại tổ và chiếc ngọc ấn khai quốc đã chứng minh điều đó. Cao Ly mong muốn sau chiến tranh đi tìm kho báu. Trình lên điện hạ. Kho báu đại tổ. Kho báu đại tổ. Hóa ra đó là bảo bối của đại tổ. Điện hạ, vấn đề kho báu của đại tổ cần xem xét. Thần nghĩ chúng ta nên xử lý nó một cách thận trọng. Nếu đúng, bằng bất cứ giá nào cũng phải lấy lại. Kho báu của đại tần sao có thể để người ngoài lấy đi? Thần đề nghị gửi quân đến Cao Ly ngay lập tức. Ngay cả kho báu của đại tổ cũng ở đó sao? Lão thần đã giúp đỡ triều đình hàng chục năm, mắt nhìn dòng đời ngược xuôi bon chen vì chữ tiền, bây giờ đã không quan tâm đến số phận nữa, đã không còn quan tâm sống được bao nhiêu năm nữa. Nhưng nếu điện hạ nhất quyết làm theo ý mình, lão thần không thể bất lực đứng nhìn. Có 2 lý do để không gửi quân. Lúc này ở đại tần, thiên tai liên miên, dù là dân thường hay triều đình cũng không chịu nổi
một cuộc chiến tranh cường độ cao. Người lính di chuyển. Đó là tiền thật người thật, như nước chảy qua tay. Trên chiến trường, có người sẽ chết, sẽ để lại gánh nặng gia đình cho Đại Tần, đi chiến tranh vì một đất nước khác. Đây không phải là bước đi khôn ngoan. Nếu có phải gửi quân, cũng không phải bây giờ, nhưng có thể đợi tương lai, khi Đại Tần ta đang nghỉ ngơi hồi sức. Vẫn xin điện hạ tập trung vào Đại Tần. Không, chúng ta không thể đợi đến thời điểm đó. Nhưng đất nước này, đó là Đại Tổ đã dùng thanh kiếm này làm thanh kiếm thiên tử. Trong cuộc chiến tranh rực lửa đã từng bước một giết từng kẻ địch, nhưng không phải là việc hy sinh mọi thứ để đạt được. Cướp biển Nhật Bản đã hiếp vùng biển biên giới nước ta hàng trăm năm. Có bao nhiêu người bình thường chôn trong tay họ, và còn bao nhiêu người con Đại Tần nữa. Máu đã đổ khắp biển, môi hở thì răng lạnh. Mặc dù Cao Ly nhỏ bé, nhưng có thể tôn vinh uy quyền của Đại Tần ta. Mặc dù Nhật Bản yếu, nhưng cũng đầy tham vọng. Bây giờ mùa đông đang đến, trên thảo nguyên Hung Nô đang ngủ đông. Kẻ thù lớn nhất của Đại Tần ta là Hung Nô, bây giờ còn đang bận ngủ đông. Triệu Huyền Cơ, không lẽ ngươi muốn đợi khi mùa xuân sang năm hoa nở, Đại Tần chúng ta bị tấn công từ cả hai phía, lúc đó không bị ăn hành mới lạ. Thái tử điện hạ anh minh. Trận chiến này là niềm kiêu hãnh của Đại Tần. Ai sẵn sàng dẫn đầu cuộc thám hiểm? Vi thần sẵn sàng đi. Điện hạ, thần tuy già nhưng xương gà vẫn nhai rau ráu. Thần sẵn sàng dẫn quân đi dẹp loạn. Chuyện này đã được giải quyết. Từ giờ trở đi, ta sẽ gửi quân ngay lập tức, gửi quân tiếp viện cho Cao Ly. Tạ Thái tử điện hạ vì lòng tốt của ngài. 太子殿下驾到！太子殿下千岁千岁千千岁。 Bình thân. Tạ điện hạ. Hàn tướng quân, chuyến thám hiểm tới Cao Ly lần này, ta chỉ có một yêu cầu. Chỉ được phép thắng. Ngươi hiểu không? Trận chiến này không chỉ thắng, chúng ta cũng phải thể hiện uy nghiêm của Đại Tần. Trận chiến này, lão thần vẫn cho rằng không phù hợp. Xin điện hạ nghĩ cho kỹ. Ý ngươi là gì? Lão thần đều là vì Đại Tần nghĩ ra sang sơn xã tắc, không muốn Đại Tần bị hủy diệt trong tay Thái tử Triệu Huyền Cơ. Ngươi thực sự là trụ cột của quốc gia. Thanh kiếm này là thanh kiếm của Đại Tổ. Nếu ngươi dám làm xáo trộn tinh thần quân đội một lần nữa, bổn cung bây giờ sẽ tiền trảm hậu tấu. Thái tử điện hạ, làm vậy có phải tùy tiện không? Sẽ thật tuyệt nếu ta thắng trận này. Dù như thua, Đại Tần ta sẽ bị tấn công từ hai phía, đất nước còn chưa bình phục. Thần ở đây ban hành quân lệnh. Nếu trận này thua, Hàn Chấn Đình ta sẵn lòng hiến dâng cả mạng sống của mình. Ngươi đã hài lòng chưa? Nếu vậy, ta không còn gì để nói. Nếu không có gì để nói thì hãy im lặng. Kim công chúa, chuyến đi này đường dài núi cao, cô phải chăm sóc bản thân. Tạ điện hạ quan tâm, ta sẽ khắc ghi trong tim. Chờ chiến tranh kết thúc, hãy đến Đại Tần ta làm hoàng hậu của ta nhé. Hình ảnh Kim công chúa, bổn cung sẽ vẫn nhớ. Hàn tướng quân, cuộc thám hiểm này ta không có gì tặng ngươi, chỉ có một bài thơ tặng Hàn tướng quân với Kim công chúa. Có thể được điện hạ tặng thơ, trận chiến này Mạc tướng chắc chắn sẽ giết thêm được vài tên địch. Tùng quân Ngọc Môn Đao, trục lỗ Kim Vi Sơn, địch tấu Mai Hoa Khúc, đao khai Minh Nguyệt Hoàn, cổ thanh Minh Hải Thượng, binh khí ủng Vân Gian, nguyệt trảm Thiên Vu Thủ, trường khu tính Thiết Quan,